Cô đã tình nguyện hiến tủy để cứu sống em gái anh, nhưng trong mắt anh, cô lại là kẻ toan tính, giả nhân giả nghĩa, là người cố chen chân phá nát tình thân nhà anh. Anh không chỉ ruồng rẫy, mà còn dồn ép cô đến bước đường cùng bằng ánh mắt lạnh lùng và lời nói sắc như dao, tôi không cần sự hy sinh bẩn thỉu của cô. Thế nhưng, khi cô rời đi trong im lặng, mang theo vết sẹo còn rỉ máu và một sinh linh bé nhỏ đang lớn dần trong bụng, anh mới sụp đổ, bởi sự thật cô che giấu suốt bao năm qua, chính là thứ có thể phá hủy cả dòng họ anh và cũng là thứ duy nhất có thể cứu rỗi chính anh khỏi hố sâu ân hận. Nếu em sống, hãy sống vì người con trai ấy, anh sẽ không bao giờ biết tên chị. Câu nói đó được cô viết bằng nét chữ run rẩy vào tờ giấy trắng, để lại trong phong bì niêm kín, rồi lặng lẽ rời khỏi phòng chờ phẫu thuật. Hành lang bệnh viện hôm ấy lạnh đến độ cô phải siết chặt hai tay lại mới giữ mình không run lên, nhưng không phải vì lạnh, mà vì sợ. Sợ nếu quay đầu lại, cô sẽ thấy ánh mắt của anh, người con trai mà cô yêu suốt 6 năm qua, người mà ngay cả đến một câu tạm biệt cô cũng không đủ tư cách để nói. Tô Nhã Lam đi về phía trước, lòng bàn tay rớm máu vì móng tay bấm chặt, nỗi đau xác thịt không thấm vào đâu so với nỗi nhói buốt trong tim. Cô vừa ký giấy hiến tủy để cứu sống em gái của anh, Lục Tịnh Uyển, cô gái 19 tuổi đang nằm trong phòng vô trùng vì bệnh bạch cầu cấp tính. Chớ trêu thay, Tô Nhã Lam không phải người thân, càng không phải bạn bè thân thiết. Cô chỉ là một kẻ xa lạ tình nguyện hiến tủy, ít nhất là trên giấy tờ. Nhưng không ai biết, cô đã chờ ngày này suốt 3 năm, sau khi phát hiện mình có tủy tương thích hiếm với Tịnh Uyển qua chương trình ngân hàng tủy tình nguyện. 3 năm qua, cô âm thầm theo dõi tình trạng bệnh của cô gái ấy qua những dòng tin tức hiếm hoi trên mạng xã hội. Qua những lần thấy Lục Trạm Vũ, anh trai của cô gái, gấp gáp rời bệnh viện trong đêm. Cô chưa từng một lần lộ diện, càng chưa từng để ai biết rằng người sẵn sàng hy sinh vì cô gái ấy chính là một người không hề quen biết. Hay đúng hơn, là một kẻ từng bị anh trai cô xem là mối phiền phức từ thời đại học. 3 ngày sau ca phẫu thuật, Tô Nhã Lam vẫn chưa tỉnh lại hoàn toàn, cơ thể cô suy yếu nặng do phản ứng đào thải ban đầu. Nhưng chẳng ai đến hỏi han cô một câu, chẳng có một lời cảm ơn nào được gửi tới người đã đánh đổi sức khỏe của mình để mang lại cơ hội sống cho một cô gái trẻ. Cô không bất ngờ, cô không làm điều này để được biết ơn. Cô chỉ mong anh có thể mỉm cười khi thấy em gái mình sống khỏe mạnh trở lại. Nhưng ngay cả hy vọng nhỏ nhoi đó cũng nhanh chóng bị bóp nát khi cánh cửa phòng bệnh bật mở và Lục Trạm Vũ bước vào. Cô là Tô Nhã Lam. Giọng nói trầm khàn quen thuộc ấy vang lên, không mang theo lấy một chút ấm áp nào. Cô ngước nhìn, trong khoảnh khắc ngắn ngủi, trái tim cô co rút lại khi chạm vào ánh mắt ấy, lạnh lẽo, sắc bén, khinh miệt. Cô gật đầu, cố giữ bình tĩnh. Là tôi. Anh cười nhạt, ném tập hồ sơ xuống giường bệnh của cô. Tôi nghĩ cô nên đọc kỹ trước khi ký. Cô mở ra, là một bản hợp đồng hôn nhân. Cô ngơ ngác, ngẩng đầu nhìn anh. Đây là, cô đã đạt được mục đích rồi, đúng không? Hiến tủy, cứu em gái tôi, rồi đòi kết hôn để ép tôi trả ơn. Tô Nhã Lam, cô giỏi thật. Anh nói bằng giọng đều đều nhưng từng chữ như lưỡi dao cắt sâu vào da thịt. Cô chết lặng. Cô chưa từng nghĩ đến chuyện để anh biết thân phận mình. Thậm chí, cô đã yêu cầu bệnh viện giữ kín danh tính. Vậy tại sao, tôi không đòi hỏi gì cả, cô lắp bắp. Anh cười khẩy. Cô nghĩ tôi ngây thơ đến mức tin rằng một người xa lạ sẽ vì lòng tốt mà tự nguyện hiến tủy. Đừng có diễn kịch nữa, tôi không có thời gian. Cô cắn môi, máu rỉ ra. Không phải vì lời anh nói, mà vì cách anh nhìn cô, như thể cô là thứ rác rưởi xen vào tình cảm gia đình anh. Ký đi. 1 năm. Tôi sẽ cưới cô trong vòng 1 năm. Đổi lại, sau đó cô sẽ biến khỏi cuộc đời tôi và cả em gái tôi. Cô run rẩy cầm bút. Anh ép cô kết hôn, như một sự sỉ nhục chứ không phải là lời cảm ơn. Nhưng cô vẫn ký. Vì sao ư? Vì từ khoảnh khắc anh bước vào phòng bệnh, trái tim cô dù có tan nát, vẫn rung lên một nhịp không thể phản bội. Cô yêu anh. Đơn giản thế thôi. Tốt. Chuẩn bị, tuần sau làm lễ cưới. Anh nói xong liền quay người bước đi. Không một ánh nhìn thương xót. Không một câu hỏi về sức khỏe. Không một lời cảm ơn. Tô Nhã Lam ngồi lặng người trên giường, nước mắt chảy dài không một tiếng nấc. Cô cười cay đắng. Tình yêu của cô, rốt cuộc chỉ là một trò đổi trác rẻ rúng trong mắt anh. Ngày cưới diễn ra 1 tuần sau đó. Cô mặc váy trắng, trang điểm nhẹ nhàng,
nhưng ánh mắt trống rỗng. Trong lễ đường xa hoa, anh đứng cạnh cô như một tảng băng sống. Không có nụ hôn trao nhau, không có lời thề nguyện, không có cảm xúc. Cô là cô dâu duy nhất trên đời, không có người nhà, không có bạn bè và cũng không có một ánh mắt yêu thương. Khi chụp ảnh cưới, nhiếp ảnh gia yêu cầu họ nắm tay nhau. Anh đưa tay ra, nhưng lại giữ một khoảng cách lạnh lùng. Cô đặt tay lên, nhưng cảm giác như chạm vào sắt đá. Sau lễ cưới, anh không về nhà chung. Anh để cô lại biệt thự một mình, còn mình thì ở khách sạn. Những ngày sau đó, cô sống như một cái bóng trong ngôi nhà đầy đồ đạc nhưng lạnh lẽo. Quản gia và người giúp việc được dặn không cần chăm sóc đặc biệt. Mỗi bữa ăn đều chỉ có một mình cô. Cô tự mình hồi phục sau ca phẫu thuật, tự mình nấu ăn, giặt giũ, chăm sóc vết thương, mà không một lần thấy bóng anh quay về. Cô sống như vậy suốt 2 tháng. Rồi một ngày, em gái anh, Lục Tịnh Uyển, đến. Cô bé nhìn cô với ánh mắt xa lạ, thậm chí khinh miệt. Chị là Tô Nhã Lam đúng không? Chị tưởng chị hiến tủy là chị có thể cưới được anh tôi à? Cô ngơ ngác. Em không biết ai đã hiến tủy cho em sao? Biết chứ. Mẹ tôi nói đó là một cô gái muốn dùng cơ hội này để ép cưới anh trai tôi. Là chị, đúng không? Cô lặng người. Ra là vậy, cô đã giữ im lặng, nhưng người khác lại gán cho cô đủ mọi tội danh. Cô cười bút giá. Em đã sống lại. Đó mới là điều quan trọng, đúng không? Tịnh Uyển hừ lạnh, bỏ đi. Cô đứng đó, như hóa đá. Một lần nữa, cô nhận ra yêu thương không thể ép buộc và sự hy sinh không phải lúc nào cũng được thấu hiểu. Nhưng tại sao trái tim cô vẫn đau đến thế này? Vì ánh mắt Lục Trạm Vũ, hay vì chính cô đã tự nguyện bước vào bi kịch này mà không đường quay lại? Lục Trạm Vũ quay về biệt thự vào lúc nửa đêm, mùi rượu quyện trong gió lạnh theo anh bước vào không gian tĩnh lặng đến nghẹt thở. Ánh đèn vàng mờ nhạt từ phòng khách hắt ra những bóng đổ chập chờn, nhưng không có ai ra đón, cũng chẳng có tiếng động nào ngoài tiếng đồng hồ tích tắc trên tường. Anh quen rồi. Từ ngày cưới Tô Nhã Lam, ngôi nhà này trở nên câm lặng như chính mối quan hệ của họ. Một cuộc hôn nhân đúng nghĩa hợp đồng, không yêu, không quan tâm, chỉ tồn tại như một cách để anh bịt miệng dư luận và xoa dịu em gái mình. Nhưng dù đã cố gắng phủ nhận, đêm nay anh vẫn quay về. Không phải vì nhớ Nhung, không thể là vì nhớ Nhung. Chỉ là, có gì đó trong ánh mắt cô hôm đám cưới khiến anh day dứt. Một tia sáng lặng lẽ vụt qua như ngọn lửa cuối cùng sắp tắt. Anh muốn dập nó, dứt khoát, đẩy nó chết hẳn đi để không còn mầm mống tồn tại trong tâm trí anh nữa. Anh bước lên cầu thang, đi ngang qua phòng ngủ của cô, cánh cửa khép hờ, ánh sáng hắt ra khe cửa. Anh định bỏ qua nhưng lại dừng chân. Tại sao cô còn thức vào giờ này? Anh gõ nhẹ một cái, không ai trả lời. Anh đẩy cửa bước vào, căn phòng thoang thoảng mùi thuốc sát trùng. Tô Nhã Lam đang nằm nghiêng người, khuôn mặt nhợt nhạt hằn rõ quầng thâm, mồ hôi dịn trên trán. Trên tay cô vẫn còn vết tiêm chưa lành hẳn, bàn tay gầy guộc đang nắm chặt một chiếc khăn nhỏ đã ướt đẫm. Anh cau mày, cô bị sốt, không ai trả lời. Cô chỉ khẽ rên lên một tiếng yếu ớt trong cơn mê. Anh bước lại gần, đặt tay lên trán cô, nóng hổi. Anh gọi người giúp việc, nhưng không ai bắt máy. Nửa đêm rồi, có lẽ họ đã rời đi từ lâu. Anh thở dài, cúi xuống bế cô lên. Cơ thể cô nhẹ bẫng, như một con búp bê sứ mong manh có thể vỡ tan bất cứ lúc nào. Anh đưa cô đến phòng y tế trong biệt thự, tự mình pha thuốc hạ sốt và truyền dịch. Suốt thời gian đó, cô không tỉnh, chỉ thỉnh thoảng khẽ thì thầm trong mơ, những câu nói rời rạc không đầu không cuối. Xin đừng, tôi không cần gì cả, chỉ cần em ấy sống thôi. Anh ngẩn người. Câu nói đó như một cái tát đánh vào tâm trí anh. Đột nhiên, hình ảnh cô nằm trong phòng bệnh, tay ký bản hợp đồng hôn nhân mà không nói một lời, ánh mắt rỗng tuếch nhìn anh, tất cả hiện về rõ mồn một. Lẽ nào mọi chuyện không phải như anh nghĩ? Nhưng ngay lập tức, anh lắc đầu, phủ nhận. Không thể tin. Cô là người từng theo đuổi anh đến điên cuồng thời đại học. Cô từng bị anh từ chối trước mặt bao người, vậy mà vẫn không buông tha. Giờ đây lại trùng hợp hiến tủy rồi đòi kết hôn. Không thể là vô tình. Không ai trên đời tốt đến thế. Nhất là người như cô. Anh siết tay lại, quay người bước ra khỏi phòng. Anh đã mềm lòng trong phút chốc, nhưng anh sẽ không để bản thân bị lừa lần thứ hai. Nhưng điều mà anh không biết là ngay khoảnh khắc anh bước đi,
Tô Nhã Lam đã mở mắt. Cô không ngủ. Cô chỉ giả vờ ngủ, để không phải đối diện với anh, để không phải nghe thêm một lời mỉa mai nào nữa. Cô nghe hết, nghe tiếng thở dài, nghe tiếng anh rút kim chuyền, nghe cả tiếng cửa đóng lại rất khẽ, như sợ đánh thức cô. Cô cười khẽ, đau, nhưng là nỗi đau dễ chịu nhất cô từng nếm trải từ anh. Sáng hôm sau, cô tỉnh lại, tự mình xuống bếp chuẩn bị cháo trắng. Cô muốn cảm ơn anh, dù chỉ một chút. Nhưng khi mang bát cháo đến phòng khách, cô thấy anh đang nói chuyện điện thoại, giọng lạnh tanh, tôi về ký hợp đồng với phía Bắc Kinh xong sẽ quay lại. Nhắn với Tô Nhã Lam, nếu cô ta cần gì thì cứ gọi tài xế. Tôi không rảnh. Cô đứng sững lại, tay siết chặt bát cháo nóng. Thì ra, chỉ có mình cô tưởng là anh quan tâm. Thì ra, mọi dịu dàng đêm qua chỉ là sự nhầm lẫn trong tim cô. Cô lặng lẽ quay người, mang bát cháo đổ vào bồn rửa. Sau lưng, anh không hề biết cô đã đứng đó. Anh rời biệt thự đi công tác 3 ngày. 3 ngày ấy, cô dành thời gian dọn dẹp căn phòng cũ của anh, tìm thấy một chiếc hộp gỗ nhỏ giấu sau tủ sách. Trong hộp là những bức ảnh cũ, ảnh thời đại học. Trong số đó, có một bức ảnh chụp anh đang đứng cùng một cô gái mặc váy trắng, tay cầm cuốn sách, là cô. Nhưng anh không hề biết, cô bị chụp lén, đứng cách anh vài bước, đang nhìn anh say đắm. Tim cô khẽ run, cô không biết ai đã chụp bức ảnh này. Có thể là bạn cùng lớp, có thể là một khoảnh khắc vô tình bị bắt lại. Nhưng với cô, đó là cả một đoạn ký ức đẹp. Cô lấy tấm ảnh ra, bỏ vào ví, rồi đặt lại chiếc hộp gỗ như cũ. Không biết vì sao, cô chỉ muốn giữ lại một điều gì đó thuộc về anh, dù là nhỏ nhất. Nhưng niềm yên bình ngắn ngủi ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Chiều ngày thứ 3, khi cô đang cắm hoa trong phòng khách, thì một vị khách không mời xuất hiện. Bà ta bước vào với ánh mắt sắc lẹm, mang theo mùi nước hoa nồng nặc và ánh nhìn khinh miệt từ trên xuống. Cô là Tô Nhã Lam, bà là mẹ của Lục Trạm Vũ. Cô lễ phép chào, cháu chào bác, đừng gọi tôi là bác, cô không xứng. Tô Nhã Lam siết tay. Người phụ nữ ấy bước vào nhà như thể đây là lãnh địa của bà ta, nhìn quanh một vòng rồi cười nhạt. Cô giỏi lắm, dụ dỗ con trai tôi, rồi lợi dụng bệnh tật của em nó để ép cưới. Giống hệt mẹ cô năm xưa. Cô ngẩng lên, chết lặng. Mẹ tôi, cô không biết à? Mẹ cô từng là người khiến mẹ chồng tôi tức đến đột quỵ, suýt chết. Còn cô, lại bám theo con trai tôi như một bóng ma. Tô Nhã Lam lùi lại, môi tái nhợt. Cô chưa từng nghe mẹ kể về chuyện đó. Mẹ cô mất khi cô mới 15 tuổi. Cô chưa từng biết quá khứ giữa hai nhà có liên quan gì đến nhau. Nhưng ánh mắt đầy căm hận của người phụ nữ kia khiến cô hiểu, cô không được chào đón. Cô bị xem là kẻ thù của gia đình này. Là một kẻ nối dõi sự ô nhục. Tôi cảnh cáo cô. Sau 1 năm hợp đồng, rời khỏi nhà này, đừng mơ tưởng bước chân vào dòng họ Lục. Bà ta bỏ đi, để lại mùi nước hoa và sự cay nghiệt tràn ngập căn phòng. Cô đứng đó rất lâu, hoa trong tay rơi xuống sàn, cánh hoa trắng muốt vỡ vụn. Khi Lục Trạm Vũ trở về tối hôm đó, cô không còn ở trong biệt thự. Chỉ còn lại một tờ giấy, viết tay, anh từng hỏi vì sao tôi hiến tủy. Tôi không thể trả lời, nhưng anh yên tâm, tôi sẽ không dùng nó để đòi hỏi điều gì nữa. Tôi sẽ biến mất, đúng như mong muốn của anh. Tô Nhã Lam. Lục Trạm Vũ đứng lặng trong phòng khách, tờ giấy viết tay của Tô Nhã Lam nằm trên bàn như một cái tát giáng thẳng vào sự kiêu ngạo cố chấp của anh. Nét chữ mềm mại, hơi nghiêng về bên phải, từng nét đều tăm tắp nhưng ẩn chứa sự quyết tuyệt khiến anh khó thở. Cô đã rời đi, không một cuộc gọi, không một lời từ biệt. Chỉ để lại một dòng chữ khiến cả biệt thự rộng lớn bỗng hóa trống rỗng. Anh bóp chặt tờ giấy, quai hàm siết lại, mắt khẽ nheo lại đầy khó chịu. Không rõ là vì tức giận hay vì một thứ cảm xúc đang len lỏi vào tim anh, không tên, nhưng day dứt. Cô nghĩ cô là ai mà dám tự ý bỏ đi. Một người vợ theo hợp đồng không có quyền làm vậy. Anh là người đề ra luật chơi, không ai được phép phá vỡ nó, kể cả cô. Nhưng sâu trong đáy lòng, anh biết lý do anh tức giận không chỉ là vì cô phá vỡ thỏa thuận, mà là vì cô đi rồi, và anh không biết mình đang muốn điều gì. Anh đi lên phòng cô. Căn phòng đã được dọn dẹp gọn gàng, tủ quần áo trống trơn, chỉ còn lại lọ hoa trắng cô từng cắm đặt giữa bàn. Cánh hoa khô héo, rũ xuống như lòng anh lúc này. Anh bước tới,
chạm tay vào chiếc bàn trang điểm. Một vật nhỏ xíu rơi xuống đất, một bức ảnh cũ. Anh cúi nhặt. Là anh. Là cô. Một tấm ảnh thời đại học, chụp từ phía sau lưng. Cô gái đứng cách anh vài bước, ánh mắt nhìn anh dịu dàng như bao trùm cả trời xanh. Anh chưa từng thấy tấm ảnh này, càng không nhớ ai đã chụp. Nhưng nét mặt trong ảnh là thật, không thể giả, không thể là ngụy tạo. Tô Nhã Lam đã từng nhìn anh bằng ánh mắt ấy từ rất lâu rồi. Cảm giác trong lòng anh vỡ ra như một đập thủy tinh bị rạn nứt từ bên trong. Có lẽ, từ đầu đến cuối, người sai là anh. Anh lập tức gọi trợ lý, tìm cô ấy, toàn bộ hệ thống camera an ninh quanh biệt thự. Kiểm tra hết, trợ lý hơi chần chừ, ý anh là, cô Tô. Không được để cô ấy biến mất, giọng anh lạnh như băng. Nhưng bên dưới lớp băng ấy là một cơn sóng ngầm không ai hiểu nổi. Anh không nói lý do. Nhưng trợ lý hiểu, lần đầu tiên trong mấy năm làm việc, giọng của Lục Trạm Vũ không còn dứt khoát, mà là khẩn thiết. 3 tiếng sau, báo cáo được gửi về. Cô ấy rời biệt thự bằng taxi lúc 2 giờ 15 phút chiều, không về nhà cũ. Chúng tôi tra định vị thì thấy điện thoại đã tắt máy ở gần ga tàu phía nam. Ga tàu, trái tim Lục Trạm Vũ trùng xuống, một dự cảm không lành dấy lên. Anh chạy thẳng ra xe, đích thân tới ga tàu, nhưng như anh nghĩ, cô đã đi rồi. Trạm trưởng xác nhận có một cô gái tên Tô Nhã Lam bắt chuyến tàu khởi hành lúc 15 giờ đi Đà Lạt. Không để lại thông tin liên lạc, không người đi cùng. Anh đứng ở hành lang ga, nhìn những đoàn tàu vụt qua như cuốn trôi cả người con gái ấy khỏi cuộc đời anh. Gió thổi tung áo sơ mi, mùi dầu hỏa và sắt thép sộc lên khiến anh muốn nôn. Anh không biết vì sao mình lại khó chịu đến thế. Họ chỉ là vợ chồng trên giấy. Cô bỏ đi, anh nên cảm thấy nhẹ nhõm. Nhưng thay vào đó, tim anh như có lưỡi dao cứa sâu, từng nhịp đập đều lạc đi, méo mó. Tô Nhã Lam, em giỏi lắm. Em muốn rời đi, cũng phải hỏi tôi một câu chứ. Anh thì thầm, mắt khô khốc. Trở về biệt thự, đêm ấy anh không ngủ. Anh ngồi trong phòng cô, giờ đã trống trơn, nhìn chằm chằm vào chiếc ảnh nhỏ trong tay. Cô từng nhìn anh bằng ánh mắt đó. Cô từng chờ anh bằng ánh mắt đó. Cô từng hy sinh tủy sống, không hề đòi hỏi gì, chỉ để cứu em gái anh. Anh nhớ lại câu nói mơ hồ cô thốt ra trong cơn sốt, chỉ cần em ấy sống là được rồi, những mảnh ghép bắt đầu khớp lại trong đầu anh. Cô giấu tên khi hiến tủy, cô chưa bao giờ nhắc đến việc anh trả ơn. Cô không yêu cầu một đồng xu, không khoe khoang, không làm phiền em gái anh. Thế nhưng, tất cả những lời anh nói với cô suốt thời gian qua là gì? Là mỉa mai, là khinh bỉ, là nhấn chìm cô trong sự lạnh lẽo không chút tình người. Một cô gái từng yêu anh suốt 6 năm trời, cuối cùng chỉ có thể ra đi trong lặng lẽ, không lời từ biệt. Tôi sai rồi sao? Anh tự hỏi. Lần đầu tiên trong đời, người đàn ông kiêu ngạo ấy ngồi giữa phòng tối, đối mặt với chính trái tim mình, một trái tim rạn vỡ và rối loạn. Sáng hôm sau, anh đi gặp em gái, Lục Tịnh Uyển, tại khu điều dưỡng. Cô bé đã hồi phục, tinh thần tốt hơn, đang đọc sách trong nắng sớm. Anh, cô bé vui vẻ gọi khi thấy anh, nhưng khi thấy vẻ mặt anh lạnh như băng, Tịnh Uyển khựng lại. Em có biết ai là người hiến tủy cho em không? Giọng anh sắc lạnh, không còn kiên nhẫn. Tịnh Uyển cắn môi. Mẹ nói, là một cô gái, ép cưới anh, nên em không muốn biết. Tô Nhã Lam, anh ném tập tài liệu xuống bàn. Là cô ấy. Tịnh Uyển tròn mắt. Không, không thể nào, cô ấy giấu tên. Không đòi hỏi gì cả. Chính mẹ chúng ta dựng chuyện vu oan cho cô ấy để em ghét bỏ. Em có biết em đã nói những gì khiến cô ấy phải ra đi không? Tịnh Uyển run lên. Em tưởng chị ta thật sự lợi dụng em đâu biết, em không biết vì em tin người mù quáng. Em không cần biết sự thật, chỉ cần nghe điều vừa ý là vội kết luận. Em từng nói em biết ơn người hiến tủy, đúng không? Anh nhếch mép cười đau đớn. Vậy bây giờ cô ấy biến mất rồi, em vui chứ? Tịnh Uyển bật khóc. Cô bé ôm mặt, run rẩy, em xin lỗi, em sai rồi, anh, tìm chị ấy về đi, đừng để chị ấy hiểu lầm thêm nữa, nhưng làm sao tìm khi cô ấy không muốn được tìm thấy? Làm sao quay ngược thời gian để nói một lời xin lỗi, khi những gì anh để lại chỉ là tổn thương? Anh ra khỏi bệnh viện, mắt đỏ hoe, không một ai dám đến gần. Trợ lý lặng lẽ đưa anh một phong bì,
Đây là bản gốc hồ sơ hiến tủy. Có thể anh nên xem kỹ lại, sẽ có thứ cần biết. Lục Trạm Vũ mở ra. Trong đó, ngoài giấy tờ y tế, là một mảnh giấy gấp tư đã úa màu. Nét chữ mềm mại nhưng yếu ớt, nếu em sống, hãy sống thật hạnh phúc. Đừng bận tâm người đã cho em một phần máu. Chị không muốn em cảm thấy mang ơn. Chị chỉ muốn một người mà chị từng yêu, được nhìn thấy em gái mình lớn lên khỏe mạnh. Anh buông phong bì rơi xuống đất, bàn tay run rẩy siết lại. Tô Nhã Lam, anh gọi tên cô lần đầu tiên bằng cả trái tim. Nhưng khi anh nhận ra, thì cô đã biến mất khỏi thế giới anh từng nghĩ mình kiểm soát tất cả. Sáng Đà Lạt phủ một lớp sương mỏng manh như chiếc khăn voan trắng phủ lên vai cô dâu trong lễ cưới, lạnh lạnh mà dịu dàng. Tô Nhã Lam đứng bên bậc thềm gỗ nhỏ trước hiên nhà, tay cầm tách trà gừng nóng, ánh mắt dõi theo những giọt sương đang tan dần trên hàng thông xa xa. Đã tròn 10 ngày kể từ khi cô bỏ lại tất cả, biệt thự, hợp đồng hôn nhân, một tình yêu đơn phương kéo dài 6 năm và một nỗi đau quá lớn để tiếp tục chịu đựng. 10 ngày sống ẩn mình trong căn nhà nhỏ nằm nép dưới rạng thông, nơi chẳng ai biết cô là ai, nơi mà cô có thể thở một hơi thật sâu mà không sợ bị phán xét hay khinh bỉ. Cô thuê căn nhà gỗ này từ một cặp vợ chồng già, họ không hỏi nhiều, chỉ thấy cô gầy gò, khuôn mặt xanh xao, đôi mắt trống rỗng như vừa trải qua một cơn giông lớn của đời người. Họ thương tình, cho cô thuê rẻ, thậm chí còn để lại chiếc tủ lạnh cũ và vài món đồ dùng giản dị. Cô bắt đầu một cuộc sống mới, không internet, không điện thoại, không một cuộc gọi hỏi thăm hay níu kéo. Mỗi ngày, cô dậy sớm đi bộ ra chợ, mua rau củ, bánh mì và một chai sữa tươi. Buổi chiều, cô đến thư viện nhỏ trong thị trấn, xin làm tình nguyện viên sắp xếp sách và đọc truyện cho trẻ con. Cuộc sống đơn giản đến mức chỉ cần mở mắt ra thấy sương răng ngoài cửa sổ là đủ thấy lòng mình yên ắng. Nhưng có những đêm, trong giấc mơ, cô vẫn thấy anh. Thấy ánh mắt lạnh như băng ấy, thấy tờ hợp đồng kết hôn đè nặng lên bàn tay đang run rẩy của cô, thấy hình ảnh em gái anh nhìn cô như kẻ thù. Và thấy, chính mình, ngốc nghếch, cam chịu, ngu ngốc yêu một người chưa từng một lần dịu dàng với mình. Cô thường tỉnh dậy giữa đêm, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, ôm gối ngồi im lặng đến sáng. Có những vết thương không chảy máu, nhưng nó rỉ từng giọt đau âm ỉ trong lòng, khiến người ta mòn mỏi. Một chiều mưa, khi cô đang lau sách trong thư viện, bé Mai, cô bé 5 tuổi cô hay đọc truyện cho, chạy tới dúi vào tay cô một nhành hoa bổ công anh. Cô Nhã Lam ơi, cô đẹp như công chúa, con tặng cô. Cô khẽ cười, vuốt tóc bé. Cảm ơn con, nhưng cô không phải công chúa đâu. Cô là công chúa buồn, vì không ai cưới cô. Lời trẻ con ngây ngô khiến tim cô khẽ co thắt. Đúng, cô đã từng là cô dâu, nhưng không có hôn phu. Đã từng là vợ, nhưng chưa từng được gọi là người yêu. Cô chưa kịp đáp lại thì một giọng nói trầm thấp vang lên phía cửa thư viện khiến cô chết lặng. Cô ấy từng được cưới, chỉ là chú rể không biết trân trọng. Cô cứng người, quay đầu lại. Lục Trạm Vũ đứng đó, áo sơ mi dính nước mưa, tóc rối, ánh mắt đỏ ngầu, mệt mỏi nhưng vẫn sắc lạnh như ngày nào. Nhưng trong đôi mắt ấy, không còn sự khinh miệt. Chỉ có một sự hoảng loạn, bối rối, đau đớn đến nghẹt thở. Cô lùi lại một bước, môi mấp máy. Sao anh lại ở đây? Anh bước vào, tiếng giày vang lên rền rĩ giữa căn phòng nhỏ. Tìm em? Không cần, tôi đã nói rất rõ trong thư. Anh không đọc thư, vậy thì giờ đọc cũng chưa muộn. Cô nói xong định quay đi, nhưng anh nắm tay cô lại, siết chặt. Anh sai rồi, Nhã Lam. Chỉ 3 chữ ấy, giọng anh khản đặc, như bị cứa từng đường trong cổ họng. Cô khựng lại. Anh chưa từng gọi tên cô, chưa một lần, kể từ ngày họ quen nhau. Anh không tin bất kỳ ai. Anh để sự thù hận và định kiến dẫn lối. Anh tưởng em là người lợi dụng, là kẻ ép cưới, là bóng ma của mẹ em quay lại giành giật mọi thứ từ mẹ anh. Nhưng giờ anh biết, tất cả là dối trá. Anh tin sai người. Ghét sai người. Vậy thì sao? Cô ngẩng đầu, ánh mắt đẫm nước. Tôi đã sống như kẻ chịu tội trong nhà anh. Tôi đã chịu nhục nhã, bị sỉ nhục, bị khinh miệt. Ngay cả hiến tủy, một phần cơ thể tôi, cũng bị gán làm mưu mô. Anh đến đây, nói xin lỗi, rồi nghĩ tôi sẽ tha thứ sao? Không, anh không mong em tha thứ. Chỉ mong em, đừng biến mất khỏi thế giới của anh. Cô bật cười. Tiếng cười không vui, không đau,
mà như sự buông bỏ sau khi hy sinh quá nhiều. Anh không có quyền yêu cầu điều đó. Anh im lặng. Cô rút tay khỏi tay anh. Anh đi đi. Tôi không còn là Tô Nhã Lam trước đây nữa. Người con gái từng yêu anh đã chết vào ngày anh dúi vào tay cô ấy bản hợp đồng hôn nhân. Anh cứng người. Cô quay lưng bước vào sau, nhưng trước khi khuất bóng, cô dừng lại. À, lần sau đừng nói với trẻ con chuyện người lớn. Công chúa buồn không cần hoàng tử nữa. Cô đóng cửa lại. Anh đứng đó, ướt mưa, bất động. Trái tim anh, lần đầu tiên trong đời, bị từ chối, không phải bởi một người lạ, mà bởi chính người con gái anh bắt đầu nhận ra là điều duy nhất khiến trái tim mình còn đập. Cơn mưa chiều ấy kéo dài suốt đêm, phủ mờ từng ô kính của căn nhà gỗ nhỏ nằm nép bên đồi thông. Tô Nhã Lam ngồi bên bậu cửa, tay cầm một tách trà đã nguội lạnh, ánh mắt dõi ra khoảng trời u ám ngoài kia, nơi từng giọt nước rơi xuống mái tôn nghe như những hồi chuông lặng lẽ gõ vào ký ức. Cô đã tưởng rằng trái tim mình đã đóng băng. Nhưng khi giọng nói của anh vang lên trong thư viện chiều qua, mọi phòng tuyến cô dựng lên suốt 10 ngày qua như vỡ vụn. Ba từ anh sai rồi ấy, đáng lý phải là một sự giải thoát. Nhưng ngược lại, nó làm cô bối rối hơn, run rẩy hơn. Vì một phần nào đó trong cô vẫn chờ đợi anh, vẫn khao khát được một lần nghe anh thừa nhận. Nhưng cô không thể tha thứ dễ dàng, không phải vì kiêu ngạo, mà vì tổn thương quá sâu. Mỗi lời nói của anh ngày trước như vết dao cứa vào tim cô. Mỗi cái liếc mắt lạnh nhạt, mỗi ánh nhìn khinh bỉ, mỗi lời gán tội danh ép cưới đều trở thành một phần máu thịt cô, buốt nhói mỗi lần hồi tưởng. Thứ tình yêu mà cô đã từng tôn thờ ấy, giờ trở thành vết sẹo không thể lành. Đêm xuống, trời lạnh hơn thường lệ. Cô kéo chăn trùm kín người, nhưng chẳng tài nào ngủ được. Trong bóng tối mờ ảo, cô nhớ lại ngày đầu tiên gặp anh ở giảng đường đại học. Ánh nắng xiên qua khung cửa sổ dọi lên sống mũi cao thẳng và ánh mắt chăm chú đọc sách của anh. Cô từng ngồi phía sau, lặng lẽ viết tên anh vào lề vở, từng giây phút nhỏ nhoi cũng biến thành kỷ niệm đẹp. Thế mà, hóa ra người trong kỷ niệm ấy lại chưa từng một lần nhớ đến cô bằng trái tim. Sáng hôm sau, cô ra chợ sớm hơn thường lệ. Nhưng vừa bước chân ra khỏi cổng thì bất ngờ thấy một bóng người đang ngồi bên bậc thềm gỗ. Là anh. Lục Trạm Vũ mặc áo khoác dày, tóc hơi rối, mắt thâm quầng. Anh ở đây làm gì? Cô cố giữ giọng điềm tĩnh. Anh không về. Anh ngẩng lên, ánh mắt nhìn cô như muốn níu lại chút hy vọng mong manh. Anh thuê một căn phòng phía đối diện, gần tiệm bánh. Cô nhíu mày. Tại sao? Vì em ở đây. Anh trả lời ngắn gọn. Cô quay mặt đi, cười nhạt. Anh nghĩ chỉ cần xuất hiện là tôi sẽ mềm lòng sao? Không. Anh đứng dậy, tiến tới gần. Anh ở lại, không phải để xin em quay về. Anh chỉ muốn, để em biết, nếu có một ngày em quay đầu lại, ít nhất anh vẫn còn ở đây. Cô siết chặt tay, từng lời nói ấy như từng viên sỏi ném vào mặt hồ yên ả trong lòng cô. Làm sao cô có thể bình tĩnh khi người từng vùi dập cô không thương tiếc, giờ lại nói những lời như thể anh là người chịu đựng. Về đi, Lục Trạm Vũ. Tôi không cần anh ở đây. Tôi không cần ai cả. Vậy em để anh ở lại vì chính anh. Không vì em. Cô nghẹn lời. Không thể lý luận với một người đã quyết tâm. Anh cúi đầu chào, quay lưng bước đi, bóng dáng cao lớn dần khuất sau hàng thông, để lại trong cô một cảm giác chông chênh đến kỳ lạ. Những ngày sau đó, anh không xuất hiện ở trước cửa nhà cô nữa. Nhưng mỗi sáng, khi cô đi chợ, cô thấy một ổ bánh mì được đặt gọn gàng trên bậc thềm. Khi cô quay về, chiếc ghế dài trước nhà được lau sạch xương, tấm khăn phơi trên dây đã được thu lại. Thư viện nơi cô làm tình nguyện viên đột ngột nhận được khoản tài trợ từ một nhà hảo tâm giấu tên, đủ để sửa lại mái dột và mua thêm sách mới cho trẻ em vùng cao. Cô không cần đoán, cô biết đó là ai. Anh không còn gõ cửa, không ép buộc, không giảng giải. Chỉ lặng lẽ làm những điều nhỏ nhặt mà ngày xưa anh chưa từng để tâm. Một buổi chiều, khi cô đang dạy bé Mai tô màu, thì có một cơn mưa bất chợt trút xuống. Sách vở chưa kịp dọn, người lớn chạy vội đi trú, chỉ còn lại cô và đám trẻ nhỏ đứng dưới mái hiên. Lúc ấy, anh xuất hiện, che ô bước đến, không nói gì, chỉ im lặng đứng bên cô, che lấy phần đầu cô đang ướt sũng. Cô ngẩng lên, bắt gặp ánh mắt ấy, dịu dàng, đầy hối lỗi. Tôi không cần, cô nói nhỏ. Anh vẫn không rút ô lại. Anh biết, anh làm vậy để tôi cảm động sao? Không,
Anh làm vậy để bản thân không hối hận. Cô lặng đi. Trong một khoảnh khắc, cô thấy trái tim mình dao động. Nhưng rồi cô tự nhắc bản thân, đừng yếu lòng. Khi cơn mưa tạnh, anh không đi theo cô về nhà nữa. Anh chỉ đứng ở cuối con dốc, nhìn cô khuất dần trong màn sương chiều. Đêm đó, cô mơ thấy mình bước lên một con tàu, còn anh đứng dưới sân ga, chìa tay ra. Cô do dự rất lâu. Cuối cùng, khi tàu chuyển bánh, cô mới lao ra ngoài. Nhưng lúc ấy, anh đã không còn ở đó. Cô tỉnh giấc, tim đập mạnh, lòng hoang mang đến lạ. Từ ngày anh đến Đà Lạt, mọi thứ trong cô đều xáo trộn. Cô không còn bình thản như lúc mới đến, không còn cứng rắn như khi vừa rời đi. Anh đang thay đổi. Nhưng liệu sự thay đổi ấy có thật lòng hay chỉ là cảm giác tội lỗi thoáng qua? Cô không chắc. Nhưng cô biết nếu để anh ở lại quá lâu, phòng tuyến cuối cùng trong tim cô e rằng không giữ được nữa. Và nếu lần này lại tổn thương, cô sẽ không còn đủ can đảm để đứng dậy thêm một lần nào nữa. Sáng sớm hôm ấy, sương răng dày hơn thường lệ, phủ trắng cả đồi thông như một lớp màn mỏng mộng mị, khiến Đà Lạt như bước ra từ giấc mơ chưa tỉnh. Tô Nhã Lam đứng trước gương, ánh mắt nhìn thẳng vào chính mình. Gương mặt cô vẫn vậy, gầy đi đôi chút nhưng ánh mắt đã khác. Không còn ánh nhìn cam chịu và u uất như ngày rời biệt thự, mà thay vào đó là sự ngập ngừng, giằng co. Suốt gần 3 tuần qua, sự hiện diện của Lục Trạm Vũ tại thị trấn nhỏ này như một bóng hình không thể xóa nhòa. Anh không xông vào cuộc đời cô như trước, không ra lệnh, không lên mặt. Anh chỉ âm thầm tồn tại ở đâu đó quanh đây, trong bóng cây ven đường khi cô đi làm, trong ly trà gừng nóng có sẵn ở cửa thư viện mỗi sáng, trong đôi giày cũ của bé Mai được thay mới, trong ánh mắt ngại ngần của những người dân xung quanh khi nhắc về vị khách từ thành phố đang sống ở căn nhà đối diện. Sự lặng lẽ của anh không khiến cô cảm động ngay lập tức, nhưng khiến trái tim cô bắt đầu đặt lại một câu hỏi, liệu có khi nào tình yêu thật sự bắt đầu muộn màng đến thế? Hôm đó là ngày hội sách của thư viện. Cô được phân công hướng dẫn bọn trẻ vẽ tranh, còn anh, không hiểu bằng cách nào, lại trở thành người phụ trách quầy bán sách quyên góp. Mặc áo sơ mi trắng giản dị, tay lật từng quyển sách cho khách xem, vẻ mặt anh bình thản nhưng không giấu được những cái nhìn lén về phía cô. Lũ trẻ ríu rít vẽ tranh bên cô, còn anh thì đứng đó, như một phần không thể thiếu trong bức tranh yên bình ấy. Khoảnh khắc ấy, với cô, thật nguy hiểm. Một người từng làm tổn thương mình đến mức gần như mất cả niềm tin, giờ đây lại kiên nhẫn đi bên mình như thể anh chưa từng là ác mộng. Có lúc cô lơ đãng nhìn anh, chợt bắt gặp ánh mắt anh đang nhìn cô. Không né tránh, không quay đi. Anh chỉ mỉm cười, một nụ cười không mang theo kiêu ngạo, chỉ dịu dàng và day dứt. Tim cô lạc một nhịp. Đúng lúc đó, có một bàn tay vỗ nhẹ vai cô. Là cô chủ thư viện. Nhã Lam này, có một người vừa hỏi thăm em đấy. Một người phụ nữ, có vẻ như quen em. Cô giật mình, quay lại. Cô chưa kịp phản ứng thì đã thấy bóng dáng quen thuộc tiến tới, Lục phu nhân, mẹ của Lục Trạm Vũ. Ánh mắt bà ta vẫn sắc lạnh như trước, chỉ có giọng nói là dịu dàng hơn một chút, một thứ dịu dàng ngụy trang bởi mục đích khác. Tô Nhã Lam, con giỏi lắm, trốn lên tận đây vẫn bị tôi tìm được. Cô đứng dậy, bình tĩnh. Cháu nghĩ chúng ta không còn gì để nói với nhau. Còn chứ, rất nhiều là đằng khác. Lục phu nhân kéo ghế, ngồi đối diện cô như thể vẫn đang ở giữa sảnh biệt thự sang trọng. Tôi đến không phải để xin lỗi, mà để cảnh cáo. Tôi biết Trạm Vũ đang ở đây, và tôi cũng biết thằng bé đang nghĩ quẩn. Nghĩ quẩn, nó nói sẽ rút khỏi Lục thị, từ bỏ vị trí tổng giám đốc. Cô hiểu không? Cái ghế mà nó đã giành giật với họ hàng cả đời, giờ nó sẵn sàng bỏ để đi theo cô. Nhã Lam cứng người. Tôi không yêu cầu điều đó. Nhưng cô là nguyên nhân. Giọng bà ta sắc như dao. Tôi đã mất chồng, suýt mất con gái. Tôi không thể để mất luôn đứa con trai duy nhất chỉ vì một cô gái như cô. Một cô gái như tôi. Cô cười nhẹ. Là người đã cứu mạng con gái bà. Là người từng chấp nhận bị cả gia đình bà khinh rẻ để giữ lấy một lời hứa. Là người mà chính bà, ngay từ đầu, đã gán cho danh hiệu ác nữ cản trở tình thân chỉ vì tôi mang họ Tô. Bà ta im lặng. Không ngờ cô gái năm xưa luôn cúi đầu im lặng giờ đã dám ngẩng cao đầu mà đáp trả. Tôi không cần vị trí trong nhà họ Lục. Cô nói chậm rãi. Cũng không cần Trạm Vũ phải bỏ lại tất cả. Nhưng tôi sẽ không quay về một nơi xem tôi như công cụ. Hãy để anh ấy tự chọn. Bà ta siết chặt túi sách,
đứng dậy, để lại một câu cuối cùng trước khi bỏ đi, tôi hy vọng cô đủ bản lĩnh để chịu được hậu quả khi phá vỡ một gia đình. Cô không đáp, nhưng trong lòng dậy lên sóng ngầm. Chiều đó, khi cô đang dọn sách, Lục Trạm Vũ đến. Không nói lời nào, anh đặt lên bàn trước mặt cô một bản kế hoạch. Là dự án chuyển nhượng cổ phần ở Lục Thị. Cô mở to mắt. Anh điên rồi. Anh nghiêm túc. Vì cái gì? Vì anh muốn bắt đầu lại. Từ con số 0. Không Lục Thị. Không áp lực. Không điều kiện. Không gia đình xen vào. Chỉ là anh và em. Cô run lên. Tôi chưa tha thứ cho anh. Anh biết. Nhưng nếu em muốn anh ở bên như một người bình thường, không mang họ Lục, không mang danh giám đốc, thì anh sẵn sàng. Cô siết tay. Bên ngoài, hoàng hôn buông xuống nhẹ như tơ lụa. Trong ánh chiều chạng vạng, cô nhìn người đàn ông từng là cả bầu trời của mình, từng khiến cô gục ngã, giờ đây đang đứng đó, trần trụi, thật thà, và lần đầu tiên khiến cô thấy an toàn. Nhưng cũng chính khoảnh khắc ấy, một tin nhắn đến từ số lạ khiến màu chiều dịu dàng hóa thành xám xịt. Nếu cô nghĩ anh ấy yêu cô thật lòng, thì đến nhà họ Lục một lần cuối đi. Sẽ có thứ khiến cô tỉnh mộng. Ca. Cô siết điện thoại trong tay, tim lạnh đi một nhịp. Ai là Ca? Và điều gì đang đợi cô phía sau bức màn quá khứ chưa từng được bóc trần? Cô ngước lên, ánh mắt nhìn thẳng vào anh, không còn ngọt ngào, mà là một sự chuẩn bị cho bão tố. Buổi sáng hôm đó, bầu trời xám đặc như báo hiệu một cơn giông đang lặng lẽ kéo đến. Tô Nhã Lam đứng trước ga tàu, tay cầm chặt chiếc điện thoại, ánh mắt chăm chăm nhìn vào tin nhắn lạ gửi tối qua. Nếu cô nghĩ anh ấy yêu cô thật lòng, thì đến nhà họ Lục một lần cuối đi, sẽ có thứ khiến cô tỉnh mộng. Ca. Cô không biết Ca là ai, nhưng linh cảm mách bảo, điều đang chờ cô phía sau cánh cổng biệt thự Lục gia không đơn thuần chỉ là sự thật, mà là một cú đánh thẳng vào nơi yếu nhất trong tim. Cô không báo với Lục Trạm Vũ. Chuyến tàu sáng sớm lạnh ngắt, ghế ngồi trống vắng, những hàng thông lướt qua cửa sổ như đang chạy ngược về quá khứ. Về những ngày cô mang thân phận vợ hợp đồng, cúi đầu sống dưới ánh mắt khinh bỉ, những bữa cơm không bao giờ ăn chung mâm, những buổi tối chỉ có tiếng kim đồng hồ tích tắc giữa khoảng lạnh im lìm. Và rồi cô nghĩ đến anh, người đàn ông đã lạnh nhạt với cô suốt 3 năm, nay lại muốn bỏ tất cả vì cô. Trái tim cô rối như tơ vò. Nhưng nếu có bí mật nào đó bị giấu kín, thì cô cần biết, để kết thúc mọi ràng buộc thật sự. Xe taxi dừng lại trước cổng biệt thự họ Lục. Cánh cổng vẫn sơn màu đen, nhưng không còn nguy nga như trong trí nhớ cô. Cô bước xuống, hít sâu một hơi rồi nhấn chuông. Người mở cửa là quản gia cũ, ông ta giật mình khi thấy cô. Cô Tô, tôi muốn gặp phu nhân, và nếu được, tôi muốn xem lại phòng sách. Quản gia hơi ngần ngừ, nhưng không ngăn cản. Bà Lục dường như đã biết trước cô sẽ đến, ngồi sẵn trong phòng khách, váy lụa màu mận chín, ánh mắt như hai lưỡi dao sắc bén. Tôi không nghĩ cô đủ dũng khí để quay lại đây. Tôi không nghĩ bà vẫn còn đóng kịch giỏi như vậy. Cô ngồi xuống, mắt không chớp. Tôi đến vì tin nhắn, không phải vì bà. Ánh mắt bà Lục thoáng biến sắc, nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ cao ngạo. Vậy thì đi đi. Phòng sách, ngăn kéo dưới cùng của tủ hồ sơ màu nâu. Cô muốn biết gì, ở đó có hết. Không nói thêm một lời, cô đứng dậy. Phòng sách không thay đổi gì sau 3 năm. Mùi gỗ cũ và giấy bạc vẫn phảng phất như ngày đầu cô đặt chân vào biệt thự. Cô quỳ xuống, mở ngăn kéo dưới cùng. Bên trong là một tập hồ sơ dày được bọc bằng vải nhung màu đỏ sẫm. Cô lấy ra, mở từng tờ một. Bên trong không phải tài liệu công ty, mà là hồ sơ y tế. Tên người hiến tủy, Tô Nhã Lam. Cô nhíu mày. Thứ này, sao lại nằm ở đây? Phía dưới là bảng xét nghiệm DNA. Kết quả đối chiếu giữa Tô Nhã Lam và Lục Tịnh Uyển. Phần kết luận ghi rõ, quan hệ huyết thống, không có. Tim cô chững lại một nhịp. Nhưng không, còn một bảng xét nghiệm nữa, dán giấy ghi chú nhỏ bên cạnh, đã yêu cầu làm lại, nghi ngờ sai lệch. Cô giở tiếp. Và rồi, điều khiến cô muốn ngã quỵ là kết luận tiếp theo, mẫu DNA của người tên Tô Nhã Lam cho thấy quan hệ huyết thống trực hệ với Lục Tịnh Uyển. Cô lặng người. 2 bảng xét nghiệm, 2 kết quả trái ngược. Nhưng cả hai đều nằm trong tay gia đình họ Lục. Họ biết, từ rất lâu, và họ đã giấu nhẹm. Cô đứng không vững, ngồi bệt xuống đất, đầu óc trống rỗng. Cô và Tịnh Uyển là chị em cùng mẹ khác cha, hay cùng cha khác mẹ?
Tại sao bà ta không nói gì? Tại sao lại để cô hiến tủy trong khi không công khai quan hệ thật sự? Cô vội vàng lật mặt sau của một bảng xét nghiệm, là chữ ký. Là của mẹ cô, Tô Diễm. Bút tích run rẩy như được viết trong tình trạng hoảng loạn. Tôi xin thề, đứa bé ấy là con gái tôi. Tay cô buông thõng, mọi thứ bỗng chốc trở thành mê cung. Cô bị ghét bỏ, bị coi thường, bị tước đi tất cả, hóa ra lại có quan hệ máu mủ với chính người từng nhìn cô bằng ánh mắt khinh ghét nhất. Cô là ai trong câu chuyện này? Là con gái của mẹ ruột Lục Trạm Vũ, là chị em cùng cha với Tịnh Uyển. Là một quân cờ mà cả hai gia đình Tô, Lục đã lợi dụng để xóa đi những tàn tích không ai dám đối mặt. Bà Lục xuất hiện phía sau, giọng lạnh như băng, giờ thì cô đã biết rồi đấy. Cô tưởng cô cao thượng, cô hy sinh, nhưng thật ra đó là bổn phận. Vì cô chưa từng là người ngoài, cô quay lại, ánh mắt dâng trào giận dữ. Bà giấu tôi suốt 3 năm. Bắt tôi sống như con dâu rác rưởi, bắt con gái tôi gọi tôi là kẻ cướp tình thân, trong khi tôi là chị của nó. Tôi làm thế để bảo vệ Tịnh Uyển. Nó còn nhỏ, nó yếu. Nó không cần thêm một chị gái phá hỏng hình ảnh người mẹ hoàn hảo trong mắt nó. Hoàn hảo. Cô cười bật ra nước mắt. Bà luôn miệng nói yêu chồng, yêu con. Nhưng trong suốt 3 năm, bà không cho tôi nổi một bữa cơm tử tế, không cho tôi một lời cảm ơn. Bà biết tôi là ai, nhưng bà vẫn để tôi bị hủy hoại. Vì cô là vết nhơ. Bà ta quát lớn. Cô là minh chứng cho sai lầm của người chồng tôi yêu. Cô tồn tại, là cái tát vào mặt tôi. Căn phòng im phăng phắc. Chỉ còn tiếng thở dốc nghẹn ngào của Tô Nhã Lam. Cô quay bước, nước mắt rơi xuống sàn đá lạnh. Cô không cần nghe thêm gì nữa. Cô ra khỏi biệt thự, chạy thẳng ra phố, không biết mình đang đi đâu. Và rồi, một chiếc xe dừng lại bên lề. Cửa kính hạ xuống, là Lục Trạm Vũ. Anh sững người khi thấy cô. Cô nhào đến, đấm vào ngực anh, hét lên, tại sao? Tại sao không ai nói cho tôi biết? Tại sao tất cả đều giấu tôi? Anh siết lấy cô, đôi tay run lên. Anh cũng mới biết, làm ơn, để anh giải thích, không. Cô đẩy anh ra, hai mắt đỏ hoe. Tôi không cần ai giải thích. Tôi không muốn nghe thêm bất cứ gì từ cái gia đình độc hại đó nữa. Anh siết chặt tay, không tiến thêm một bước. Nhã Lam, em là người duy nhất anh muốn bảo vệ. Muộn rồi. Cô lùi lại, giọng run rẩy. Tôi không biết tôi là ai nữa. Tôi không biết cảm xúc của tôi là gì. Tôi không biết liệu tôi có còn yêu anh không. Cô quay lưng, hòa vào đám đông đang đổ về chợ phiên. Lục Trạm Vũ đứng đó, như hóa đá. Trong đôi mắt anh là một nỗi hoang mang chưa từng có. Lần đầu tiên trong đời, anh thấy rõ, tình yêu không đủ để giữ một người, nếu họ đã bị tổn thương quá sâu. Cơn mưa chiều rơi rả rích trên mái hiên một quán trọ nhỏ ven hồ Tuyền Lâm, nơi Tô Nhã Lam thuê tạm sau khi rời khỏi căn nhà gỗ quen thuộc. Không báo ai, không để lại địa chỉ, cô lặng lẽ biến mất khỏi thị trấn như chưa từng tồn tại, cắt đứt mọi liên hệ, kể cả với Lục Trạm Vũ. Cô không còn nước mắt để khóc, cũng không còn sức để oán hận. Thứ cô cần bây giờ không phải là một lời giải thích, càng không phải một cái ôm ăn năn, mà là thời gian để tìm lại chính bản thân mình, sau một cơn chấn động dữ dội xé toạc những gì cô từng tin tưởng. Cô, người từng hiến một phần cơ thể mình để cứu em gái, hóa ra lại chính là người có quan hệ máu mủ thật sự. Cô, người bị khinh bỉ, bị gạt bỏ khỏi gia đình nhà chồng, lại là mảnh ghép họ đã cố chôn vùi suốt bao năm trời. Cô, người từng nghĩ tình yêu có thể cảm hóa mọi thứ, giờ đây nhận ra mình chỉ là quân cờ không hơn không kém trong một ván cờ đầy toan tính, tổn thương và dối trá. Những ngày sau đó, cô sống như một cái bóng. Mỗi sáng ra hồ ngồi hàng giờ liền, không đọc sách, không vẽ, không viết, không nói chuyện với ai. Có hôm cô chỉ ngồi nhìn đàn cá quẫy nhẹ dưới mặt nước, lòng trống rỗng đến đau điếng. Cô từng là cô gái giàu lòng tin, tin vào tình yêu, tin vào lòng tốt, tin vào sự trả giá của hy sinh. Nhưng giờ đây, lòng tin ấy đã vỡ vụn không thể hàn gắn. Cô không còn biết mình là ai, đang đi đâu, và có nên bước tiếp hay không. Đêm nọ, khi gió thổi lạnh căm và điện bị cúp, cô ngồi co ro trong chăn, chiếc điện thoại duy nhất bật sáng với một thông báo lặp đi lặp lại, 20 cuộc gọi nhỡ từ Lục Trạm Vũ. Tin nhắn cuối cùng từ anh khiến cô chết lặng. Nếu em cần thời gian, anh sẵn sàng chờ. Nhưng nếu một ngày em không quay về,
anh sẽ không tha thứ cho bản thân. Anh đã để mất em một lần, anh không cho phép mất thêm nữa. Nhưng cô vẫn không hồi âm, không phải vì giận, mà vì sợ. Sợ rằng nếu cô mở lòng thêm lần nữa, anh sẽ lại biến trái tim cô thành vết sẹo không lành. Sợ rằng giữa sự thật và dối trá, ranh giới yêu, hận sẽ một lần nữa nghiền nát cô thành tro bụi. Trong khi đó, ở thành phố, Lục Trạm Vũ như hóa thành một con người khác. Từng cuộc họp bị hoãn vô cớ, dự án hàng trăm tỷ bị anh từ chối tiếp nhận. Cổ đông bắt đầu xì xào bàn tán, mẹ anh thì ngày đêm trách mắng, thậm chí đưa ra tối hậu thư, nếu con không quay về tiếp quản Lục thị trong tháng này, đừng gọi mẹ là mẹ nữa. Nhưng anh không quan tâm, mỗi ngày anh đều lặng lẽ quay lại Đà Lạt, lặng lẽ tìm từng nhà trọ, từng khu phố, từng quán cà phê mà cô có thể ghé qua. Anh thuê một nhóm người tìm kiếm nhưng ra lệnh không được quấy rầy cô nếu thấy. Anh chỉ cần biết cô còn sống, còn an toàn. Anh không còn là tổng giám đốc lạnh lùng khiến người ta khiếp sợ, mà trở thành một người đàn ông si tình gần như tuyệt vọng, sẵn sàng vứt bỏ cả sự nghiệp chỉ để chuộc lại lỗi lầm đã gây ra. Anh từng không tin vào tình yêu, từng nghĩ rằng mọi cảm xúc chỉ là nhất thời, từng sống với niềm tin người thân duy nhất trong đời anh là em gái, là mẹ. Nhưng chính cô gái nhỏ từng lặng lẽ hiến tủy, từng chịu đựng những tháng ngày nhục nhã không một lời oán trách, đã dạy anh thế nào là yêu, thế nào là mất. Và giờ, khi anh đã hiểu ra, cô lại biến mất. Một tuần sau, trời trở lạnh đột ngột. Anh nhận được tin, có người nhìn thấy một cô gái giống cô ngồi hàng giờ bên hồ, ngày nào cũng mang theo một quyển sổ vẽ, nhưng chẳng bao giờ vẽ gì cả. Anh lập tức đến đó, gió quật vào mặt, lạnh tê tái. Anh đứng cách cô chừng 10 bước, không dám gọi tên. Cô vẫn ngồi quay lưng, đôi vai gầy run lên vì gió. Anh rút trong túi ra chiếc khăn choàng lông mềm, nhẹ nhàng tiến lại, không phát ra một tiếng động. Nhưng khi còn cách cô một bước, cô lên tiếng. Anh đến làm gì? Anh khựng lại, giọng nghẹn đi. Vì em là lý do duy nhất khiến anh còn muốn tiếp tục thở. Cô không quay đầu, chỉ cười khẽ. Vậy nếu tôi không còn ở đây, anh sẽ ngừng thở sao? Nếu em biến mất, thì mọi thứ còn lại với anh đều vô nghĩa. Gió thổi mạnh, lá thông rơi lả tả bên vai cô siết chặt quyển sổ trong tay. Em là ai trong mắt anh? Là người anh yêu, hay là tàn tích của quá khứ anh muốn chuộc lỗi? Em không phải quá khứ, em là hiện tại, là tương lai. Anh yêu em, không phải vì em đã làm gì, mà vì, nếu không có em, anh không còn là anh nữa. Cô quay đầu lại, mắt cô ướt, nhưng sâu thẳm, là nỗi hoài nghi chưa tan. Vậy anh có dám từ bỏ tất cả? Không vì mẹ, không vì Tịnh Uyển, không vì công ty, mà chỉ vì tôi, một người không còn gì, không gia thế, không danh phận, không lý do gì để giữ anh lại. Anh bước đến, quỳ một gối xuống bên cô, lấy từ trong túi một chiếc nhẫn nhỏ. Không phải nhẫn cưới kim cương lấp lánh như ngày ký hợp đồng kết hôn, mà là một chiếc nhẫn bạc trơn, bên trong khắc 3 chữ, Nhã, Trạm, Vũ. Anh đã từng ép em làm vợ anh bằng một bản hợp đồng lạnh lùng. Giờ đây, anh muốn cầu hôn em lần nữa. Không điều kiện, không áp lực, chỉ bằng một trái tim trần trụi. Nếu em từ chối, anh sẽ không làm phiền em nữa. Nhưng nếu còn chút gì cho anh, xin em đừng im lặng. Cô nhìn chiếc nhẫn, tim cô run lên, như vừa bị một bàn tay siết lấy. Không phải vì kim loại lạnh giá, mà vì trong khoảnh khắc ấy, cô nhận ra mình vẫn còn yêu anh. Yêu đến mức dù lý trí gào thét, trái tim vẫn đập thình thịch mỗi khi nghe giọng anh. Nhưng cô không thể nhận lời ngay, tổn thương quá sâu, nỗi sợ vẫn còn âm ỉ. Cô khẽ gỡ tay anh ra, thì thầm. Em cần thời gian. Anh gật đầu, không thất vọng, không van nài. Anh chờ, dù là bao lâu, anh vẫn sẽ chờ. Và trong làn sương chiều bảng lảng, hai người họ, một người đứng, một người ngồi, không cần lời nói, cũng đủ khiến thế gian im bặt. Bởi có những tình yêu, không cần nắm tay, cũng đã là vĩnh viễn. Gió đầu mùa mang theo mùi hương của những nhành mimosa vừa chớm nở. Tô Nhã Lam quay trở về căn nhà gỗ cũ nằm ven đồi, nơi cô từng nghĩ sẽ sống cô độc suốt phần đời còn lại. Lần này, không còn là sự trốn chạy, mà là một hành trình đi tìm sự hồi phục cho trái tim, cho lòng tin, và cho những thứ cô tưởng đã chết trong mình từ rất lâu rồi. Cô bắt đầu sống chậm lại,
Mỗi sáng dậy sớm nấu một bữa sáng đơn giản, uống trà ấm, đọc sách bên khung cửa, nghe gió rít qua tán lá và mưa rơi lộp độp trên mái ngói. Cô không nhắn tin cho anh, cũng không ngăn cấm anh để lại ổ bánh mì bên thềm như trước, nhưng cô không ăn. Cô vẫn giữ khoảng cách như một tấm kính trong suốt, nhìn thấy, cảm nhận được, nhưng chưa đủ để phá vỡ. Một buổi chiều, cô nhận được tin nhắn từ một số lạ khác. Nếu cô nghĩ Lục Trạm Vũ yêu cô thật, hãy đến phòng hồi sức bệnh viện X vào 15 giờ chiều nay. Một lần thôi, cô sẽ hiểu tất cả. Cô không trả lời, nhưng lòng trĩu nặng. Những tin nhắn mập mờ kiểu này đã khiến cô chao đảo một lần, và cô không muốn lại bị dắt mũi bởi ai đó trong bóng tối. Nhưng trái tim vẫn thúc giục, và như một kẻ bị dẫn dụ bởi chính nỗi tò mò và sợ hãi, cô lại đi. Bệnh viện X nằm giữa lòng thành phố, nơi cô từng bước chân đến rất nhiều lần vào những năm tháng chữa bệnh cho Tịnh Uyển. Cô từng là người nhà không tên, đi sau mọi cuộc họp y tế, nghe mọi lời quyết định nhưng chưa bao giờ được gọi là thân nhân. Cô quen với mùi thuốc khử trùng, ánh đèn lạnh lẽo nơi hành lang và tiếng thở máy nhịp nhàng sau mỗi tấm rèm trắng. Cô lên đến tầng 8, khu hồi sức đặc biệt, thì thấy một y tá đứng chờ. Cô là Tô Nhã Lam đúng không? Có người gửi lại hồ sơ này, nhờ tôi đưa tận tay cô. Cô đón lấy chiếc bìa cứng màu vàng, hơi run tay. Bên trong là bản sao đầy đủ bệnh án của Tịnh Uyển suốt 3 năm. Nhưng thứ khiến cô chết lặng không phải là quá trình điều trị, mà là các ghi chú bên lề. Ở mỗi lần Tịnh Uyển nguy kịch, có một khoản chi viện đặc biệt được chuyển tới để mua loại thuốc mới nhất từ Mỹ, và bên cạnh chữ ký bác sĩ trưởng là một cái tên quen thuộc, Lục Trạm Vũ. Không phải bằng danh nghĩa người Anh, mà bằng danh nghĩa người bảo trợ vô điều kiện. Cô lật đến một trang kẹp ở cuối, là thư tay. Dòng chữ quen thuộc, là của mẹ cô, Tô Diễm. Gửi con gái của mẹ. Mẹ xin lỗi vì đã giấu con sự thật. Con là đứa con đầu tiên của mẹ, là người mà mẹ chưa bao giờ dám công khai, vì quá khứ của mẹ là vết nhơ trong cuộc đời Lục phu nhân. Nhưng con đã lớn lên thật mạnh mẽ, thật can đảm. Và mẹ tin, người duy nhất có thể yêu con trọn vẹn, là Trạm Vũ. Mẹ cầu xin con, hãy tin nó một lần, dù chỉ một lần thôi. Nước mắt cô rơi xuống trang giấy, nhoè nhoẹt từng nét chữ. Cô cầm lấy bìa hồ sơ, lao xuống lầu như kẻ mất phương hướng. Cô bắt taxi về nhà. Vừa đến nơi, cô đã thấy anh đứng đợi trước cửa, áo sơ mi trắng thấm mồ hôi, mắt đỏ hoe. Không cần giải thích, không cần tra hỏi. Cô bước tới, đặt toàn bộ xấp hồ sơ lên tay anh, siết nhẹ. Em biết rồi, cô nói, giọng khản đặc. Em biết tất cả rồi. Anh không nói gì. Chỉ nắm lấy tay cô, siết thật chặt, như sợ nếu buông ra, cô sẽ tan biến. Nhưng đúng lúc ấy, một tiếng chuông điện thoại vang lên. Là từ máy anh. Anh liếc màn hình, ánh mắt khựng lại. Alo, một giọng nói đầu dây bên kia vang lên gấp gáp. Tổng giám đốc Lục, chúng tôi xin lỗi, có một tai nạn, máy bay chở mẹ anh về từ Hồng Kông bị rơi tín hiệu, nghi vấn mất tích ở vùng biển phía Nam. Cô đứng sững, mặt anh tái mét, tay run đến mức chiếc điện thoại suýt rơi xuống đất. Không, không thể nào, anh quay người, vội vã lên xe. Cô chỉ kịp hét lên, đợi đã, em đi với anh. Họ lao thẳng ra sân bay, chuyến khẩn về thành phố Hồ Chí Minh không kịp đắn đo. Trên máy bay, anh im lặng suốt, tay nắm chặt, môi mím đến bật máu. Cô chưa từng thấy anh như thế, mất kiểm soát, hoảng loạn, thậm chí tuyệt vọng đến rã rời. Đến sân bay, họ được đưa thẳng vào trung tâm chỉ huy tìm kiếm. TV chiếu bản tin nóng, máy bay tư nhân chở Lục phu nhân mất tín hiệu 2 giờ trước. Vùng biển nghi có dấu hiệu va chạm, hiện đội cứu hộ đang truy quét trên diện rộng. Anh đứng đó, mắt nhìn chằm chằm màn hình. Cô đứng bên anh, nắm tay anh, lần đầu tiên không vì tình yêu, mà vì trái tim người phụ nữ trong cô, hiểu cảm giác mất người thân tàn nhẫn đến thế nào. Và cũng lúc đó, cô nhận ra, những vết thương của cô, có thể vẫn đau, nhưng người đàn ông này, cũng đang gánh trên vai một cơn bão lớn chẳng kém gì cô từng chịu. Cô không còn trách nữa, không còn đẩy anh ra nữa. Cô chỉ nói nhỏ, đủ để anh nghe trong cơn hỗn loạn. Dù kết cục có ra sao, em sẽ không rời khỏi anh lần nữa. 3 ngày sau khi máy bay của Lục phu nhân mất tín hiệu, biển trời phía Nam vẫn mù mịt gió bão. Sóng lớn cuộn cao nuốt trọn mọi nỗ lực tìm kiếm, còn bản tin thời sự mỗi tối chỉ còn lặp đi lặp lại đúng một cụm,
vẫn chưa có dấu vết xác định của máy bay Lục Thị. Trong phòng chờ sân bay tạm thời được chuyển thành điểm chỉ huy, Lục Trạm Vũ ngồi bất động suốt hàng giờ. Ánh mắt trống rỗng, tay siết chặt bản đồ hàng hải, đôi môi khô nứt không còn sức lực để thốt ra bất kỳ mệnh lệnh nào. Bên cạnh anh, Tô Nhã Lam luôn lặng lẽ ngồi kề. Cô không hỏi, không gặng ép, cũng không tỏ ra mạnh mẽ một cách gượng gạo. Cô chỉ ngồi đó, đôi lúc đưa cho anh ly nước, đôi lúc lấy tay xoa nhẹ cổ tay lạnh buốt của anh. Đến ngày thứ tư, tổ tìm kiếm trục vớt được mảnh vỡ đầu tiên của chiếc cánh máy bay, kèm theo một túi xách da nâu còn dính nước biển. Trong túi là thẻ căn cước và ví của Lục phu nhân. Không có thi thể, không có tín hiệu sống, chỉ còn niềm tin mong manh giữa sống và mất tích. Nhưng điều khiến tất cả bàng hoàng hơn là vật thứ hai được tìm thấy dưới đáy khoang hành lý, một thiết bị gây nhiễu tín hiệu GPS loại quân sự. Tin tức bị rò rỉ chưa đầy 1 giờ, cả giới truyền thông sôi sục. Trạm Vũ ngay lập tức được gọi vào cuộc họp khẩn với đội an ninh. Tô Nhã Lam theo sát anh, không rời nửa bước. Trong phòng họp, trưởng nhóm điều tra trình chiếu bản đồ mô phỏng đường bay cùng dữ liệu tần số nhiễu. Chúng tôi xác định thiết bị này không có trong danh mục cho phép vận chuyển hàng không dân sự. Điều kỳ lạ là nó chỉ hoạt động đúng 3 phút trước khi máy bay mất liên lạc và sau đó tự động hủy lệnh truyền tín hiệu. Đây không phải tai nạn ngẫu nhiên. Lục Trạm Vũ nhíu mày, giọng khàn đục. Ý ông là có người cố tình làm máy bay mất tích. Khả năng cao là một vụ dàn dựng, không loại trừ mục đích tạo hiện trường giả cho một vụ trốn thoát. Tất cả sững sờ. Tô Nhã Lam thở gấp. Một giả thiết lướt qua đầu cô như một tia sét chớp nhoáng. Không phải mẹ anh bị hại, mà là chính bà tự tạo ra sự biến mất. Trạm Vũ đổ người xuống ghế, bàn tay anh run rẩy. Cả thế giới của anh, người mẹ mà anh vẫn tưởng là nạn nhân, giờ đây có thể đang đứng sau một kế hoạch toan tính khó lường. Anh nhớ lại tất cả, những cuộc gọi vội vã trước khi bà rời khỏi thành phố, những lần bà nhấn mạnh rằng gia đình là thứ duy nhất cần giữ bằng mọi giá. Giọng trưởng điều tra cất lên, kéo anh khỏi cơn suy nghĩ. Chúng tôi vừa tìm được thông tin đăng ký thuê tàu biển cá nhân dưới tên giả Lệ Tâm rời cảng Vũng Áng chỉ 2 giờ sau khi máy bay mất tín hiệu. Hành trình đi về hướng đảo quốc nhỏ không thuộc hệ thống quản lý hàng không quốc tế. Chúng tôi nghi ngờ người đứng sau là Lục phu nhân. Trạm Vũ đứng bật dậy. Chuẩn bị trực thăng. Tôi sẽ đi. Tô Nhã Lam chặn tay anh lại, ánh mắt sắc như dao. Anh đi cũng được, nhưng phải nói em biết, tại sao bà lại phải bỏ trốn. Một người như mẹ anh, quyền lực, giàu có cả gia tộc hậu thuẫn, tại sao lại phải dựng lên vở kịch này? Anh nắm chặt tay, mắt đỏ ngầu. Có một điều anh chưa bao giờ nói với ai, cổ phần Lục Thị đứng tên mẹ anh, thật ra không hề sạch sẽ. Trong suốt 10 năm, bà đã chuyển nhiều quỹ đầu tư ngầm, thâu tóm trái phép các công ty con. Nếu có điều tra, bà có thể sẽ bị truy tố và kéo theo toàn bộ gia tộc Lục. Cô lùi một bước, thì thầm. Nên bà dàn dựng vụ mất tích để thoát khỏi luật pháp. Anh gật, ánh mắt rơi xuống, mệt mỏi. Không chỉ vậy, nếu bà bị điều tra, mối liên hệ với cái chết của ba anh cũng có thể bị lật lại. Tô Nhã Lam chết sững. Anh chưa từng nhắc về cha mình, người qua đời do tai nạn giao thông cách đây 15 năm. Nhưng giờ, anh nghi ngờ bà liên quan đến cái chết đó. Anh cười nhạt, như thể đang rút dao từ tim. Anh không còn tin vào thứ gọi là gia đình nữa, Lam à. Ngay cả mẹ mình, anh cũng không biết đâu là thật, đâu là giả. Cô tiến lại, đặt tay lên tim anh. Vậy hãy tin em. Dù thế giới của anh có sụp đổ, em vẫn sẽ ở đây. Anh siết tay cô, như người sắp chìm được kéo lên mặt nước. Chiều hôm đó, trực thăng riêng của Lục Thị cất cánh đến đảo quốc nghi vấn. Hành trình chỉ có 2 người, Lục Trạm Vũ và Tô Nhã Lam. Trong lòng mỗi người là một vết cắt chưa lành, một nút thắt chưa gỡ và một quyết định chưa thể gọi tên. Nhưng cả hai đều biết chuyến đi này có thể sẽ thay đổi mọi thứ. Khi máy bay hạ cánh xuống sân bay nhỏ nằm cạnh bờ biển hoang sơ, một đoàn người lạ mặt mặc đồ trắng chờ sẵn. Không biểu cảm, không giới thiệu. Chỉ có một người bước tới, cúi chào và đưa tấm ảnh, là Lục phu nhân, đang ngồi trong một khu biệt thự biệt lập giữa rừng cây. Dưới bức ảnh là lời nhắn viết tay. Nếu các con đến đây, tức là mẹ không còn đường lui. Hãy tha thứ cho mẹ nếu còn có thể. Lục Lệ Tâm. Tô Nhã Lam nhìn sang anh, nhẹ giọng.
Anh vẫn muốn đối diện bà ấy chứ? Lục Trạm Vũ hít sâu, gật đầu. Lần này, không phải với tư cách một người con, mà là với tư cách một người đàn ông, muốn kết thúc vĩnh viễn những dối trá trong gia đình này. Biệt thự ẩn sâu giữa rừng cây ven đảo, bao bọc bởi những hàng tường rào điện tử và hệ thống giám sát hiện đại đến lạnh người. Từ trực thăng, Tô Nhã Lam và Lục Trạm Vũ được xe đặc dụng chở thẳng vào khu nội thất chính, nơi mọi thứ tinh tế, trang nhã đến mức giả tạo. Cô bước vào, nhìn quanh khắp gian phòng. Một bên là tranh thủy mặc tĩnh lặng, một bên là những kệ sách sắp đặt gọn gàng đến vô cảm, như thể không ai thực sự sống ở đây, mà chỉ đến để ẩn mình, để trốn tránh, để xóa dấu vết. Trạm Vũ đi trước, tay siết chặt, từng bước nặng như dẫm lên ký ức. Cô không rời nửa bước. Ở giữa căn phòng lớn có một chiếc ghế bành, và ngồi trên đó là Lục Lệ Tâm, Lục phu nhân, người phụ nữ từng khiến cả gia tộc phải nghiêng mình. Giờ đây mặc một chiếc áo choàng lụa màu xám cho, gầy đi trông thấy, tóc bạc lẫn trong lớp tóc đen được trải gọn. Bà ngước lên khi con trai và Nhã Lam bước vào, không sợ hãi, không ngụy biện, chỉ khẽ mỉm cười như thể đã biết trước cuộc hội ngộ này từ rất lâu. Con vẫn đến, dù mẹ cố tình biến mất, bà nói, giọng trầm đục. Vì con cần sự thật, Trạm Vũ đáp, lạnh lùng, không phải vì mẹ. Ánh mắt bà thoáng trầm xuống, sau đó lại bình thản như mặt hồ trước bão. Vậy thì hỏi đi, tất cả, mẹ không giấu nữa. Trạm Vũ nhìn thẳng. Ba, có thật là tai nạn không? Bà nhắm mắt, im lặng vài giây. Căn phòng lặng đến mức nghe rõ tiếng đồng hồ tích tắc trên vách. Là tai nạn, nhưng là tai nạn do mẹ sắp đặt. Lời thừa nhận ấy như một con dao cắm thẳng vào tim anh. Tô Nhã Lam giật mình quay lại nhìn Trạm Vũ, nhưng anh không run, không la hét, chỉ mím môi, đứng im như pho tượng. Ông ấy phản bội mẹ. Với ai? Anh hỏi, giọng rít qua kẽ răng. Bà ngẩng đầu nhìn thẳng vào anh, đôi mắt không còn gì để mất. Với mẹ cô ấy. Tô Nhã Lam chết lặng. Ông ấy có mối quan hệ với Tô Diễm từ trước khi cưới mẹ, bà nói tiếp, không một giọt nước mắt. Và khi cưới mẹ rồi, họ vẫn tiếp tục lén lút. Đứa con riêng, chính là Nhã Lam, được sinh ra trong lúc mẹ còn đang mang thai con. Bà nhìn thẳng vào Tô Nhã Lam. Cô là bằng chứng sống cho sự phản bội đó. Cô là vết nhơ mà tôi suốt đời muốn xóa bỏ. Tô Nhã Lam lùi lại một bước. Cô chưa từng nghĩ nguồn gốc của mình lại là một vết thương lớn đến thế trong cuộc đời người phụ nữ này. Nhưng điều cô không ngờ hơn là sự thù hận ấy đã dẫn đến cái chết của một con người. Mẹ giết ông ấy, Trạm Vũ nói nhỏ, giọng khản đặc. Không trực tiếp, nhưng mẹ thuê người cắt thắng xe. Mọi chuyện xảy ra đúng như mẹ sắp đặt. Mẹ mất chồng. Cô ta mất người tình, nhưng mẹ giữ được con trai, và cả Lục Thị. Trạm Vũ nắm chặt tay đến trắng bệch. Còn em ấy, tại sao mẹ lại nhận Nhã Lam về làm con dâu, trong khi mẹ căm thù cô ấy đến thế? Lục Lệ Tâm nhìn sang Tô Nhã Lam, ánh mắt u uẩn. Vì khi Tịnh Uyển cần tủy, không ai hợp. Chỉ có cô ấy là người mang gen giống ông ta nhất. Là cứu tinh duy nhất, mẹ đã chọn cô ấy vào nhà. Không phải vì yêu quý, mà vì cô ấy là một lần nữa khiến tôi phải quỳ xuống trước tội lỗi của chồng mình. Tô Nhã Lam cười nghẹn. Bà bắt tôi sống như con dâu rác rưởi, nhưng vẫn muốn tôi hiến tủy, muốn tôi cứu con gái bà. Bà có biết tôi đã gần chết vì biến chứng không? Tôi biết, bà thì thầm. Tôi biết tất cả. Nhưng nếu cô chết, tôi sẽ lại thắng. Còn nếu cô sống, thì cái tên Tô Nhã Lam ấy mãi mãi là con của kẻ phản bội. Không ai nói được gì. Căn phòng trở thành hầm băng ngột ngạt. Trạm Vũ quay lưng, run rẩy nói. Mẹ không còn là mẹ trong lòng con nữa. Con không tố giác mẹ, nhưng cũng không bảo vệ. Con đến đây, chỉ để hiểu lý do, rồi rời đi mãi mãi. Lục Lệ Tâm nhìn anh, không khóc, không xin lỗi, chỉ nói một câu khẽ khàng. Nếu có kiếp sau, mẹ hy vọng làm người đàn bà bình thường, không cần quyền lực, không cần trả thù. Tô Nhã Lam quay đi, giọng khản đục. Kiếp này, không ai là kẻ chiến thắng. Họ rời khỏi biệt thự trong im lặng. Ngoài trời, mưa đổ xuống rừng cây như chút, nhưng không ai quay đầu lại. Phía sau lưng họ là một người mẹ đầy thù hận, phía trước là một thế giới chờ được bắt đầu lại. Trên đường về, Tô Nhã Lam dựa vào vai Trạm Vũ,
thì thầm. Em không phải con của tội lỗi. Em là người sống sót từ bóng tối. Và em chọn sống tiếp cùng anh. Anh siết chặt tay cô. Từ giờ trở đi, anh sẽ không để ai, kể cả quá khứ, chạm vào em nữa. 2 tuần sau cuộc đối mặt định mệnh với Lục phu nhân, Tô Nhã Lam và Lục Trạm Vũ trở về thành phố trong sự im lặng đầy chờ đợi. Nhưng cuộc sống chưa kịp bình yên, thì một quả bom truyền thông bất ngờ phát nổ. Sáng hôm ấy, toàn bộ mạng xã hội và báo chí dày đặc dòng tin giật gân, Lục Thị bị điều tra do nghi ngờ rửa tiền và gian lận cổ phần. Người sáng lập quá cố, Lục Tường, có liên quan đến các tài sản mờ ám tại nước ngoài. Người đại diện hiện tại là con trai duy nhất, Lục Trạm Vũ. Cuộc họp khẩn tại Hội đồng Cổ đông được mở trong vòng 48 giờ. Không khí tập đoàn Lục Thị trở nên ngột ngạt như bước vào chiến trường. Những người từng cúi đầu trước anh giờ đồng loạt lên tiếng đòi câu trả lời. Một số thậm chí đề nghị anh từ chức tạm thời để nhường vị trí điều hành cho phó tổng giám đốc, người thân tín của mẹ anh. Tô Nhã Lam ngồi sau khung cửa kính trong căn hộ cao tầng nhìn xuống dòng xe tấp nập, lòng trĩu nặng. Cô biết anh đang đối mặt với cơn sóng lớn nhất cuộc đời. Nếu Trạm Vũ tiếp tục giữ ghế tổng giám đốc, anh sẽ bị cuốn vào vòng xoáy điều tra pháp lý kéo dài, ảnh hưởng đến toàn bộ dự án chiến lược. Nhưng nếu anh buông tay, toàn bộ tâm huyết anh gây dựng từ con số không sẽ bị cũng sạch trong tay những kẻ núp bóng sau gia tộc. Tối hôm ấy, anh trở về nhà, gương mặt u ám. Vừa bước vào, anh đã cởi áo khoác, ngồi sụp xuống ghế, thở dốc. Nhã Lam rót cho anh ly nước, rồi ngồi bên cạnh, không hỏi gì. Anh quay sang nhìn cô, giọng khàn đặc. Họ đòi anh rút lui. 1 tuần thôi, danh nghĩa là tạm thời. Nhưng em biết mà, nếu anh rời đi, sẽ không có ngày quay lại. Cô không nói gì, chỉ siết nhẹ tay anh. Anh tiếp tục. Mẹ đã sắp đặt hết. Những cổ đông ủng hộ anh giờ lật mặt. Phó tổng đã liên hệ ngầm với giới đầu tư Singapore. Nếu anh rời ghế, 1 tuần sau Lục Thị sẽ bị thâu tóm. Vậy anh tính sao? Cô hỏi khẽ. Anh nhìn cô thật lâu, rồi hỏi lại. Nếu anh buông bỏ tất cả, từ chức, thoái vốn, đi nơi khác, bắt đầu lại từ con số 0, em có đi cùng anh không? Cô không cần suy nghĩ. Có, miễn là anh không từ bỏ chính mình. Lời cô như mũi tên xuyên qua mọi hoang mang. Anh khựng lại, rồi bật cười, tiếng cười lần đầu tiên trong nhiều ngày qua. Vậy thì, anh chọn buông. Cô nhìn anh không tin nổi. Anh, từ chức thật sao? Ừ, sáng mai anh sẽ tuyên bố rút lui. Giao lại toàn bộ cổ phần, nhưng giữ lại tài khoản cá nhân. Họ muốn công ty, được thôi, nhưng họ sẽ không có được linh hồn của Lục Thị. Vì Lục Thị không phải chỉ là một tập đoàn. Nó là niềm tin anh từng có, từng xây bằng máu của ba anh, và giờ, anh chọn chôn nó cùng sự thật. Anh nắm tay cô, ánh mắt kiên định. Em là khởi đầu mới của anh, không phải Lục Thị, không phải danh vọng, mà là em. Hôm sau, thông cáo báo chí của Lục Thị gây chấn động, Lục Trạm Vũ chính thức từ chức tổng giám đốc, rút toàn bộ quyền điều hành. Mọi hoạt động tiếp theo thuộc quyền quyết định của hội đồng cổ đông mới. Báo chí xôn xao, truyền thông gọi anh là kẻ điên, là người tự tay hủy hoại vương triều, là kẻ thừa kế phản bội máu thịt. Nhưng Trạm Vũ không phản bác một lời. Anh chỉ nắm tay Tô Nhã Lam, lặng lẽ rời khỏi trụ sở Lục Thị, như thể chưa từng thuộc về nơi đó. Họ rời thành phố, đến một thị trấn nhỏ ven biển phía nam, nơi biển xanh ngắt và sóng vỗ dịu dàng, nơi có căn biệt thự nhỏ xinh mà trước kia anh từng âm thầm mua với ước mơ về một gia đình bình dị. Tại nơi đó, anh mở một công ty khởi nghiệp nhỏ về công nghệ sinh học, lĩnh vực anh từng nghiên cứu nhưng chưa từng dám làm thật vì bị ép theo truyền thống tài chính của gia tộc. Còn cô mở một phòng tranh nho nhỏ, dạy vẽ cho trẻ em và triển lãm những bức tranh tự chữa lành của mình. Một buổi tối muộn, khi biển lặng như gương và bầu trời đầy sao, anh lấy từ ngăn bàn ra chiếc hộp nhung. Bên trong là chiếc nhẫn bạc khắc 3 chữ, Nhã, Trạm, Vũ. Hôm nay không còn Lục Thị, không còn những ràng buộc, không còn mẹ anh, không còn em gái anh, chỉ còn anh và em. Anh nói, mắt nhìn thẳng vào cô. Em có sẵn lòng làm vợ một người đàn ông trắng tay, nhưng đầy vết thương, không? Cô cười rơi nước mắt, gật đầu. Em sẵn sàng, miễn là người ấy yêu em như anh đã từng. Anh đeo nhẫn cho cô,
Trong tiếng sóng rì rào và ánh trăng dịu dàng, quá khứ lùi lại phía sau. Và họ bắt đầu lại từ đầu, không phải bằng danh phận, mà bằng trái tim. 1 năm sau khi Lục Trạm Vũ chính thức rút lui khỏi đế chế Lục Thị và Tô Nhã Lam chọn cùng anh bắt đầu lại nơi thị trấn ven biển, cuộc sống của họ như một bức tranh thanh bình sau bão. Những sáng sớm, cô thức dậy cùng tiếng sóng vỗ, chuẩn bị bữa sáng trong căn bếp tràn ngập nắng. Anh ngồi ngoài hiên, ôm máy tính làm việc, vừa nhấm nháp ly cà phê đen vừa nghe giọng cô hát khe khẽ trong phòng khách. Đó là một nhịp sống không còn hào quang rực rỡ, nhưng lại ấm áp đến kỳ lạ, thứ mà cả hai từng khao khát trong những tháng ngày đau đớn, dằn vặt giữa quá khứ rối ren. Công ty công nghệ sinh học nhỏ của Trạm Vũ đang từng bước phát triển ổn định. Dù không ầm ĩ truyền thông, nhưng các sản phẩm ứng dụng enzyme tái tạo tế bào mà anh nghiên cứu đã được một quỹ đầu tư y tế ở châu Âu để mắt tới. Còn Nhã Lam, phòng tranh sắc nhẹ của cô trở thành điểm đến yêu thích của học sinh và các bà mẹ trong thị trấn. Mỗi tháng một lần, cô tổ chức triển lãm tranh chủ đề, những vết sẹo đẹp, trưng bày các tác phẩm do chính những đứa trẻ từng trầm cảm, khuyết tật hay từng bị bắt nạt vẽ nên. Một chiều cuối thu, khi gió mang theo hương vị se lạnh, Trạm Vũ đưa cô đến một ngọn đồi cỏ lau gần biển, nơi anh từng thề sẽ dựng ngôi nhà thứ hai nếu một ngày anh được sống cuộc đời do chính mình chọn lựa. Em thấy chỗ này thế nào? Anh hỏi, nửa đùa nửa thật. Tuyệt vời, nhưng anh định dựng nhà thật à? Ừ, một căn nhỏ, có phòng vẽ riêng cho em, có giàn nho leo trên mái. Mỗi sáng mình trồng cây, nuôi cá, nghe nhạc, và nếu được, có tiếng trẻ con khóc mỗi sáng thì càng tốt. Anh quay sang cô, nụ cười nhẹ như gió. Cô đỏ mặt quay đi, khẽ chống tay lên bụng. Không phải vì xấu hổ, mà vì điều cô chưa dám nói. Cô đã biết, 2 tuần trước, khi bỗng dưng thấy người mỏi mệt, buồn nôn mỗi sáng và kỳ kinh nguyệt trễ bất thường, cô đã âm thầm đến phòng khám nhỏ trong thị trấn. Kết quả siêu âm làm tim cô đập loạn, cô đã mang thai được hơn 6 tuần. Cô định nói rất nhiều lần, nhưng mỗi khi nhìn thấy ánh mắt anh, người đàn ông từng mất tất cả, đang gắng gượng xây lại từ đống tro tàn, cô lại chần chừ. Cô không muốn biến tin vui thành gánh nặng, nhưng khoảnh khắc anh nói ra câu tiếng trẻ con khóc mỗi sáng, mọi phòng bị trong cô sụp đổ. Trạm Vũ, cô ngước lên, giọng run nhẹ, em, có một món quà. Gì cơ? Em mang thai rồi. Anh sững sờ, ngơ ngác mất vài giây, rồi như bị kéo bật khỏi mặt đất, anh lao tới, ôm chặt cô đến mức cô suýt nghẹt thở. Em nói thật chứ? Em không đùa anh đấy chứ? Anh nghĩ em dám đùa chuyện này sao? Anh siết lấy cô, vùi mặt vào vai cô như một đứa trẻ vừa tìm lại món đồ chơi bị mất. Cảm ơn em vì đã chọn anh, cảm ơn em vì đã đến bên đời anh khi anh tưởng mình chẳng còn gì. Tối hôm đó, họ nằm trên sân thượng, tay nắm tay, mắt ngước nhìn bầu trời đầy sao. Tô Nhã Lam đặt tay lên bụng, khẽ khàng nói. Em từng nghĩ, bản thân là ác nữ như mẹ anh gọi. Là người phá nát tình thân, người chen vào gia tộc người khác, là người không xứng đáng nhận được tình yêu. Nhưng hôm nay, em thấy mình là một người phụ nữ hạnh phúc. Một người vợ, một người mẹ, và người đã được yêu. Em không phải ác nữ, Lam à, anh thì thầm, em là ân nhân của cả đời anh. Nhưng hạnh phúc, dù yên bình đến đâu, cũng không bao giờ tồn tại mãi mãi mà không có sóng gió. Sáng hôm sau, trong lúc cô pha trà thì điện thoại anh đổ chuông. Là một số lạ, giọng nữ vang lên đầu dây, lạnh tanh. Nếu anh nghĩ mình có thể rũ bỏ mọi tội lỗi bằng cách chạy trốn, thì anh quá ngây thơ rồi. Tập hồ sơ Grey Ward mà mẹ anh từng cất giấu đã không còn nằm yên trong kho lưu trữ nữa. Và cái tên Tô Diễm, mẹ của cô vợ đáng yêu bên cạnh anh, sẽ sớm được báo chí khơi lại. Tôi chỉ muốn anh chuẩn bị tâm lý. Click, cuộc gọi ngắt, màn hình tối đen. Cả bầu trời đang xanh ngắt trước mặt Trạm Vũ bỗng trở nên nặng trĩu. Anh siết chặt điện thoại, bước vào nhà. Nhã Lam quay lại nhìn anh, mỉm cười. Còn anh, chỉ đứng đó thật lâu, như thể không biết liệu mình có nên nói ra những điều sắp cuốn cả hai vào một vòng xoáy mới. Tô Nhã Lam nhìn Trạm Vũ đứng bất động nơi khung cửa, ánh nắng buổi sáng dọi qua vai anh vẽ thành một vệt sáng chói lọi, nhưng ánh mắt anh lại tối hơn bao giờ hết. Chiếc điện thoại trên tay anh như hóa đá, còn đôi môi mím chặt không nói một lời. Ai gọi vậy? Cô hỏi nhẹ,
giọng đều đều như không muốn phá vỡ sự bình yên đang bao trùm ngôi nhà. Anh ngẩng đầu lên, gượng cười, rồi lắc đầu. Không có gì, một cuộc gọi quảng cáo thôi. Nhưng cô không ngu ngốc. 1 năm bên anh, cô đã học được cách đọc cảm xúc qua từng cái chớp mắt, từng nhịp thở. Cô thấy rõ trong đôi mắt kia không phải bối rối, không phải sợ hãi, mà là sự chuẩn bị. Như thể một cơn bão lớn đang lặng lẽ hình thành sau lưng họ. Trưa hôm đó, khi cô đi dạy lớp vẽ ở phòng tranh, Trạm Vũ âm thầm rời khỏi thị trấn, lái xe lên thành phố. Điểm đến, văn phòng luật sư cũ của mẹ anh, nơi từng là trung tâm xử lý tài liệu tối mật của Lục gia. Người đón tiếp anh là luật sư già Bạch Trường, người từng là cố vấn thân tín nhất của Lục Lệ Tâm. Tôi cần toàn bộ hồ sơ về tài liệu Grey World, anh nói thẳng. Ông Bạch sững lại, rồi khẽ thở dài, rút từ ngăn kéo ra một chiếc hộp đen mạ bạc. Trạm Vũ mở nó ra, bên trong là một tập hồ sơ dày được đóng dấu mật, Grey WOUND, vụ thảm sát ngầm tại công ty Thanh Vân năm 1999. Anh lật từng trang, và càng đọc, tim anh càng co thắt. Năm 1999, công ty Thanh Vân, một trong những đối tác then chốt của Lục Thị, bị tố cáo thao túng tài chính, dùng cổ phần để thao túng thị trường chứng khoán. Vụ việc tưởng chỉ là bê bối tài chính, nhưng trong quá trình điều tra, một loạt nhân sự chủ chốt đột ngột tử vong trong vòng 2 tuần, toàn bộ được ghi là tai nạn hoặc tự sát. Nhưng điều khiến Trạm Vũ chết sững là trang cuối cùng của hồ sơ, kèm một bức ảnh cũ ố màu chụp trong bóng tối. Mẹ anh, Lục Lệ Tâm, đang ngồi đối diện một người phụ nữ mặc áo choàng đen, gương mặt nghiêng đi nhưng ánh mắt rất quen thuộc. Tên người phụ nữ, Tô Diễm. Bên dưới bức ảnh là dòng ghi chú bằng tay. Người chỉ điểm, TD, yêu cầu bảo mật tuyệt đối, đổi lại sự sống sót của bản thân và con gái. Trạm Vũ nhắm mắt, TD chính là Tô Diễm, là mẹ của Nhã Lam. Cô đã từng trao đổi bí mật với mẹ anh để bảo toàn tính mạng. Và cái giá là 8 mạng người trong nội bộ Thanh Vân đã phải chết trong yên lặng để đổi lấy sự thanh lọc sạch sẽ cho vụ rửa tiền và chuyển giao cổ phần về tay Lục Thị. Anh ngồi lặng trong văn phòng, hai tay che mặt. Toàn bộ vết thương quá khứ chưa kịp lành giờ lại bị khoét sâu đến tận đáy. Người mẹ mà anh căm giận lại là kẻ đồng lõa cuối cùng với người mẹ của người con gái anh yêu. Trên đường trở về, gió biển giật mạnh thổi tung cánh cửa xe. Anh nhìn về phía căn nhà nhỏ nơi có ánh đèn bếp đang hắt ra dịu dàng, lòng trộn rộn. Anh không biết phải đối diện với cô như thế nào, phải nói gì, phải bắt đầu từ đâu. Và đúng lúc đó, điện thoại anh lại vang lên, một số lạ, giọng nữ cũ. Anh thấy rồi chứ, tình yêu của anh không trong sạch như anh tưởng. Một cô gái sinh ra từ cái chết, một người mẹ bán đứng cả hệ thống chỉ để cứu chính mình. Và anh, nghĩ mình có thể bắt đầu lại sao? Cô là ai? Anh gằn giọng. Tôi là cái bóng mà mẹ anh luôn sợ. Là người sống sót duy nhất sau vụ dọn dẹp nội bộ của Thanh Vân năm xưa. Và tôi không để cho hai người yên đâu. Tút, tút, Tô Nhã Lam đang pha sữa thì thấy anh bước vào, vẻ mặt như kẻ vừa trải qua cơn ác mộng. Cô chạy đến, định hỏi thì anh siết tay cô. Lam, em có biết mẹ em từng làm gì để giữ em lại trên đời không? Cô khựng lại, ánh mắt dao động. Cô gật chậm. Em biết, một phần. Mẹ từng nói, có những sự sống cần phải đánh đổi bằng máu. Và máu đó, không phải của mình. Nhưng em chưa bao giờ dám hỏi sâu hơn. Mẹ em chính là người chỉ điểm cho Lục phu nhân, giúp bà ấy thao túng vụ án Thanh Vân. 8 người chết, đổi lại sự sống của bà, và em. Cô cứng người, ánh mắt trôi xa. Một lúc lâu sau, cô mới thì thầm. Em nghĩ, mình đã tha thứ cho mẹ từ lâu. Nhưng em chưa từng nghĩ tội lỗi ấy sẽ đeo bám đến tận đời con. Anh ôm lấy cô, thật chặt. Anh không quan tâm nữa. Dù cả thế giới có bảo em là con của kẻ phản bội, thì em vẫn là người phụ nữ mà anh yêu nhất trên đời. Nhưng anh có thể chịu nổi ánh nhìn của người khác không? Của truyền thông, của dư luận. Nếu họ dám động đến em, anh sẽ bảo vệ em bằng tất cả những gì còn lại. Kể cả phải lật lại toàn bộ vụ án năm xưa, đưa hết sự thật ra ánh sáng. Cô gật đầu. Vậy thì mình cùng làm. Không trốn nữa, không chạy nữa. Mình đối mặt. Và như thế, hai con người từng bị xé nát bởi quá khứ, lại bắt đầu hành trình mới, đi tìm công lý, không chỉ cho họ,
mà cho cả những người đã chết trong bóng tối. Tin tức về việc Lục Trạm Vũ xuất hiện tại văn phòng luật sư từng thuộc về cố Lục phu nhân bị rò rỉ chỉ sau 72 giờ. Báo chí, vốn đã hả hê sau màn từ chức chấn động của anh một năm trước, nay lại tiếp tục nhảy vào như bầy sói đánh hơi được mùi máu. Những dòng tít giật gân đồng loạt xuất hiện trên các trang nhất. Lục Trạm Vũ lật lại hồ sơ thảm án Thanh Vân năm 1999, âm mưu gì phía sau. Con trai Lục phu nhân bắt tay con gái Tô Diễm, hồi kết cho thế lực cũ. Kẻ từng từ bỏ vương triều Lục thị, giờ muốn trả nợ máu thay mẹ. Trong khi dư luận ồn ào, Lục Trạm Vũ và Tô Nhã Lam vẫn âm thầm chuẩn bị cho bước đi quyết định, khởi kiện chính gia tộc Lục thị để mở lại vụ án Grey Worm. Vụ án đã bị đóng cách đây gần 25 năm bằng một bản kết luận mập mờ thiếu chứng cứ buộc tội. Họ tìm đến văn phòng luật Trịnh Minh, một trong những đội luật sư độc lập hàng đầu chuyên xử lý các hồ sơ bị cố tình đóng bụi. Luật sư đứng đầu là Trịnh Văn, người đàn ông ngoài 50 tuổi, tóc bạc sớm nhưng ánh mắt sắc lạnh và giọng nói như thép cắt qua giấy. Nếu hai người đã quyết định đối đầu với gia tộc từng thuộc về mình, tôi sẽ không nói lời ngăn cản. Nhưng phải hiểu, đây không còn là một vụ kiện dân sự đơn thuần. Đây là chiến tranh. Trịnh Văn nhìn thẳng vào Trạm Vũ. Và một khi đã bắn phát súng đầu tiên, sẽ không còn đường lùi. Tôi không muốn đường lùi, Trạm Vũ đáp chắc nịch. Tôi muốn công lý, cả cho người đã chết, lẫn người còn sống. Tô Nhã Lam ngồi cạnh, ánh mắt không còn run rẩy như năm nào. Giờ đây, cô là một người mẹ sắp sinh con, là người yêu thương, nhưng cũng là người sẵn sàng đối mặt. Nếu quá khứ của mẹ tôi từng được đổi bằng máu người khác, thì tôi là kẻ thừa kế tội lỗi ấy. Nhưng tôi không muốn đứa con tôi sắp sinh ra cũng bị gọi là hậu duệ của phản bội. Tôi muốn sạch, dù phải đánh đổi tất cả. Trịnh Văn gật đầu. Được, vậy chúng ta bắt đầu. 3 ngày sau, vụ án yêu cầu tái điều tra vụ Grey Worm 1999 chính thức được tòa án cấp cao thành phố thụ lý. Hồ sơ dài hơn 800 trang được nộp kèm đầy đủ chứng cứ cũ và mới, bao gồm cả bức ảnh hiếm hoi chụp Lục phu nhân và Tô Diễm, bản ghi âm lời khai của nhân chứng còn sống sót và cả danh sách các cổ phần Lục thị từng thâu tóm bất hợp pháp thông qua kênh Thanh Vân. Ngay sau đó, gia tộc Lục rúng động. Các cô chú họ hàng từng ẩn mình trong bóng tối giờ đồng loạt lộ mặt, gọi điện chất vấn, mắng mỏ, thậm chí đe dọa. Người em họ từng thân thiết với Trạm Vũ gửi tin nhắn lạnh lùng. Mày vừa tự tay thiêu cháy gia phả nhà mình, đừng mong được tha. Trạm Vũ chỉ cười nhạt, không trả lời. Tối hôm đó, họp báo được mở ra tại một khách sạn ẩn danh. Chỉ có Trạm Vũ, Tô Nhã Lam, luật sư Trịnh Văn và hơn 50 phóng viên từ các hãng truyền thông lớn nhỏ. Cô bước lên bục, tay không run, bụng bầu dưới lớp váy trắng nhẹ nhàng nhưng vẫn không che nổi vẻ kiêu hãnh trong ánh mắt. Tôi là con gái của Tô Diễm, người từng bị gán là nội gián khiến công ty Thanh Vân sụp đổ. Nhưng cũng chính người đó đã cứu sống tôi bằng cách phản bội lại tổ chức đứng sau. Suốt bao năm qua, tôi mang cái tên con của kẻ bán đứng, sống như một cái bóng trong gia tộc người khác. Nhưng hôm nay, tôi không còn trốn nữa. Tôi muốn sự thật được phơi bày, cho cả mẹ tôi, và cho cả những người đã chết mà chưa từng được nhắc tên. Không khí phòng họp báo lặng đi vài giây, rồi hàng loạt tiếng máy ảnh vang lên liên hồi. Một nữ phóng viên trẻ hỏi. Cô có sợ sẽ bị dư luận đào lại quá khứ, bị chỉ trích, bị tẩy chay? Không, tôi chỉ sợ một điều, con tôi sinh ra sẽ lớn lên mà không biết ai là người thật sự trong sạch. Trạm Vũ bước lên cạnh cô, tay siết tay cô. Và tôi, với tư cách là người đã mang họ Lục suốt 30 năm, hôm nay xin chính thức tuyên bố, Lục Trạm Vũ khởi kiện Lục thị và khởi tố các nhân sự cấp cao liên quan đến hành vi cố tình che giấu tội phạm. Cả phòng họp báo như vỡ tung. Ngày hôm sau, các kênh tin lớn đăng toàn bộ bài phát biểu của họ. Dư luận chia đôi, người ủng hộ họ dũng cảm lật lại lịch sử, kẻ lên án họ bất hiếu, vô ơn, lấy oán trả ơn nuôi dưỡng. Nhưng không ai còn có thể phớt lờ được điều duy nhất hiển nhiên, Grey Worm đã không còn bị chôn vùi. Và cũng trong đêm đó, khi hai người họ ngồi bên nhau trước hiên nhà, Trạm Vũ đưa cho Nhã Lam một tấm thư. Cô mở ra, ánh mắt dần đông cứng. Là một bức thư viết tay, không ký tên, dòng chữ như rạch vào tim. Một người trong danh sách 8 người chết năm 1999, chưa từng thật sự chết, và hắn đang quay về.
Đêm buông xuống thị trấn biển với sắc trời tím sẫm và tiếng sóng rì rào như thì thầm những bí mật chưa từng được kể. Tô Nhã Lam ngồi bất động trước tấm thư, đôi tay nắm chặt mép giấy run run. Cô đọc đi đọc lại dòng chữ nguệch ngoạc, một người trong danh sách 8 người chết năm 1999, chưa từng thật sự chết. Và hắn đang quay về. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Ai gửi? Cô hỏi khẽ. Lục Trạm Vũ lắc đầu. Không có địa chỉ người gửi, không giấu bưu điện. Lá thư đặt ngay trước cửa nhà mình khi anh đi lấy báo sáng nay. Anh tin không? Tin, vì cái tên Grey World giờ không còn là dọa dẫm nữa, mà là lời nhắc rằng ta đã bước chân vào nơi không ai muốn nhớ lại. Tối hôm đó, họ không ngủ, ánh đèn trong nhà không tắt, căn nhà nhỏ bên biển trở thành pháo đài giữa đêm tối. Trạm Vũ gọi cho luật sư Trịnh Văn, yêu cầu kiểm tra lại toàn bộ hồ sơ tử vong của 8 nạn nhân. Và đúng như dự đoán, có một cái tên gây chú ý đặc biệt, Tạ Chí Thành, cựu giám đốc điều hành công ty Thanh Vân, được ghi nhận tử vong do cháy nhà năm 1999, nhưng không tìm được thi thể. Một vụ cháy mất xác, một cái chết không có chứng cứ. Và không ai từng truy lại, Trịnh Văn nói trong cuộc họp khẩn qua Zoom. Giờ thì chúng ta hiểu, hắn không chết, hắn trốn. Và nếu hắn quay lại, nghĩa là hắn có lý do. Hắn là người nắm tất cả các đường dây ngầm của Thanh Vân. Trạm Vũ trầm ngâm, nếu hắn xuất hiện bây giờ, chỉ có hai khả năng, một là muốn trả thù, hai là muốn mặc cả. Tô Nhã Lam lặng người. Trả thù vì bị phản bội, hay mặc cả bằng chứng để sống tiếp. Ngày hôm sau, một tin nhắn lạ xuất hiện trong email bảo mật của Trạm Vũ. Không tiêu đề, không nội dung, chỉ một đoạn video kéo dài 45 giây. Mở lên là hình ảnh quay trộm một căn phòng tối, trên bàn là tập hồ sơ mang tên Grey World Confidential Archive Level Black. Và phía sau, một bóng người thấp thoáng bước qua máy quay, chỉ để lại một câu nói. Tội lỗi không chôn được, vì máu vẫn chưa khô. Đoạn video kết thúc bằng một loạt tọa độ GPS dẫn đến đồi đá Cổ Vân, một vùng hoang mạc bị bỏ hoang gần biên giới. Không kịp suy nghĩ, Trạm Vũ quyết định lên đường. Nhưng trước khi đi, anh đặt tay lên bụng vợ, khẽ nói. Anh đi tìm câu trả lời, không phải để rửa tội cho mẹ em, hay cho mẹ anh, mà để bảo vệ con chúng ta, khỏi lớn lên giữa những tiếng rì rầm trong bóng tối. Cô nắm tay anh, ánh mắt kiên định. Em sẽ chờ, nhưng nếu anh không quay lại sau 72 giờ, em sẽ là người tiếp theo đi tìm. Anh gật đầu, rồi bước vào màn đêm. Đồi đá Cổ Vân là nơi từng được sử dụng làm mỏ khai thác, nhưng bị bỏ hoang suốt gần 20 năm. Giữa lòng sa mạc đá vôi là những căn hầm cũ kỹ, ẩm ướt và tối tăm. Trạm Vũ đến đúng tọa độ, và chờ. 1 tiếng, 2 tiếng, rồi khi màn đêm phủ dày, hắn xuất hiện. Không ai khác, Tạ Chí Thành. Hắn gầy, hốc hác, tóc bạc trắng, nhưng ánh mắt vẫn sắc như dao. Tưởng mày không đến. Hắn nhả khói thuốc, nhìn Trạm Vũ như một con thú quan sát kẻ thù. Nhưng có vẻ nhà Lục vẫn còn người dám đối diện. Vì tôi không muốn sống dưới bóng những kẻ từng che giấu máu. Tạ Chí Thành cười nhạt. Vậy thì nghe đi, con trai của sát thủ. Chính mẹ mày, Lục Lệ Tâm, và mẹ vợ mày, Tô Diễm, bắt tay nhau. Tao chỉ là thằng giám đốc được dùng như quân cờ. Khi tao định phản bội, họ dựng lên cả vụ cháy đó. Tao trốn, tao sống như ma dưới lòng đất 20 năm. Và giờ, tao muốn sống thật, tao muốn trao đổi. Đổi gì? Tao có đoạn ghi âm cuộc gặp cuối cùng giữa Lệ Tâm và Tô Diễm. Nơi họ thỏa thuận, nơi mẹ mày ra lệnh giết. Và mẹ vợ mày chấp nhận đổi mạng người lấy sự sống. Đoạn ghi âm sẽ khiến cả cái đế chế còn sót lại của Lục thị sụp đổ. Tao sẽ đưa nó, nếu mày đưa tao hộ chiếu và 5 triệu USD tiền mặt. Mày nghĩ tao là thằng ngu. Tao nghĩ mày là thằng còn biết sợ vợ và thương con. Tao không cần mày đồng ý. Tao chỉ cần mày hiểu, nếu tao chết, sự thật sẽ phát tán tự động. Còn nếu tao sống, nó sẽ mãi nằm yên. Trạm Vũ đứng im, rồi gật. Tao sẽ đưa. Tao cho mày 5 ngày. Đêm hôm đó, Trạm Vũ quay về. Tô Nhã Lam lao ra đón anh, vừa định hỏi thì anh ôm lấy cô, thì thầm vào tai. Anh tìm được nhân chứng rồi, và anh có đoạn ghi âm thật sự.
Nếu công bố, không chỉ Lục Thị, mà cả Tô Diễm, cũng sẽ bị đóng đinh trên dư luận. Em có sẵn sàng không? Cô nhắm mắt, nước mắt trào ra. Em đã sẵn sàng, từ ngày quyết định yêu anh. Phiên điều trần mở lại vụ án Grey Ward 1999 được ấn định vào thứ 6 tuần kế tiếp tại Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố. Chỉ trong vòng vài ngày ngắn ngủi, cái tên Tạ Chí Thành, vốn bị tuyên bố tử vong 26 năm trước, giờ đây lại một lần nữa xuất hiện. Không phải với tư cách nạn nhân, mà là nhân chứng sống cuối cùng. Lục Trạm Vũ và Tô Nhã Lam trở về từ đồi Cổ Vân mang theo chiếc USB màu bạc. Bên trong chứa đoạn ghi âm dài hơn 10 phút, được cho là bằng chứng cuối cùng giữa Lục Lệ Tâm và Tô Diễm trong một cuộc đàm phán ngầm trước khi vụ cháy diễn ra. Nhưng những gì nằm trong đoạn ghi âm còn khủng khiếp hơn họ tưởng. Đó không đơn thuần là cuộc trao đổi giữa hai người đàn bà quyền lực, mà là một bản án tử hình được vạch sẵn bằng giọng nói. Giọng của Lục Lệ Tâm trầm tĩnh, rạch ròi như một nhà ngoại giao. Tôi cho chị hai lựa chọn, Tô Diễm. Một là để con gái chị chết trong tai nạn giao thông tối nay. Hai là ký vào biên bản chỉ điểm, đồng thời rút toàn bộ cổ phần trong Thanh Vân, giao lại cho Lục Thị. Chị chọn đi. Và sau một khoảng lặng dài, là tiếng Tô Diễm, run rẩy. Tôi, ký. Nhưng hãy để con bé sống. Làm ơn, nó chỉ là một đứa trẻ. 10 phút sau, là tiếng điện thoại được đặt xuống. Im lặng. Rồi một câu cuối cùng của Lục Lệ Tâm, như cười khẽ. Một đứa trẻ sống, đổi lấy 8 người chết. Quá hời cho chị đấy. Khi đoạn ghi âm được nghe trọn vẹn trong phòng họp của nhóm luật sư, Trịnh Văn đặt tay lên tập tài liệu, trầm giọng. Đây là bằng chứng hiếm có. Một đoạn đối thoại xác nhận hành vi ép buộc và che giấu tội ác. Nhưng nếu ta tung ra bây giờ, không chỉ Lục Thị sụp đổ, mà danh dự mẹ cô, bà Tô Diễm, cũng sẽ bị xé nát giữa chợ đời. Tô Nhã Lam ngồi lặng, tay đặt lên bụng đã nhô cao, giọng như gió thoảng. Em biết, nhưng nếu em giấu, con em sau này cũng sẽ lớn lên giữa những lời rỉ tai rằng bà ngoại nó là kẻ phản bội. Em chọn sự thật, dù đau, nhưng là ánh sáng. Trạm Vũ nắm chặt tay cô, ánh mắt dịu lại. Vậy anh sẽ đi cùng em đến cùng. Ngày phiên điều trần diễn ra, hàng ngàn người đổ về trước tòa án, báo chí dựng lều trại, các kênh livestream xếp hàng chen chúc. Lần đầu tiên sau 25 năm, cái tên Lục Lệ Tâm và Tô Diễm được đặt lên bàn xét xử. Và lần đầu tiên, kẻ từng bị cho là chết, Tạ Chí Thành, bước ra ánh sáng, đầu bạc trắng, tay run run nhưng ánh mắt sắc như dao. Luật sư Trịnh Văn trình bày lại toàn bộ vụ việc, lật lại sơ đồ dòng tiền, bản đồ chuyển nhượng cổ phần, các hợp đồng giả mạo, và cuối cùng, đưa ra đoạn ghi âm. Phòng xử im phăng phắc, mọi ánh mắt đổ dồn vào màn hình khi giọng Lục Lệ Tâm vang lên. Không ai trong số đó tin được người phụ nữ từng được xem là hình mẫu quyền lực của giới tài chính, lại lạnh lùng đến vậy. Tiếng máy ghi âm kết thúc, rồi tất cả vỡ òa. Giết người có chủ đích. Ép buộc chuyển nhượng tài sản. Che giấu nhân chứng. Hủy chứng cứ điều tra. Một thẩm phán già gõ búa, tuyên bố. Hồ sơ vụ Grey Ward chính thức được mở lại với tư cách vụ án hình sự đặc biệt, có yếu tố tham nhũng, lạm quyền và sát hại nhân chứng. Đồng thời yêu cầu truy cứu trách nhiệm liên đới với Lục Thị và truy tìm những cá nhân còn sống có dính líu. Tô Nhã Lam bước ra khỏi phòng xử, ánh đèn flash vây quanh như tuyết trắng. Phóng viên lao đến, hỏi dồn. Cô có ân hận khi công bố đoạn ghi âm làm sụp đổ thanh danh mẹ ruột mình. Cô chỉ mỉm cười, ánh mắt buồn nhưng kiêu hãnh. Mẹ tôi từng nói, hãy sống sao cho con mình không phải cúi đầu vì mẹ. Và hôm nay, tôi đã làm đúng điều đó, cho đứa con tôi sắp sinh ra. Chiều hôm ấy, khi trở về thị trấn, Tô Nhã Lam nhận được một bức thư tay. Không tên người gửi, chỉ có một dòng viết nguệch ngoạc. Lục Tường không chết vì bệnh tim, hắn bị đầu độc, và kẻ ra tay không phải ai xa lạ. Cô nhìn Trạm Vũ, đôi môi trắng bệch. Chúng ta vẫn chưa đến tận cùng sự thật. Anh siết chặt lá thư, mắt bừng sáng. Chúng ta sẽ đào sâu hơn. Dù kẻ đó là ai, em có sẵn sàng không? Cô gật đầu. Em đã đứng giữa lửa, không còn sợ bóng tối nữa. Căn phòng khách nhỏ của ngôi nhà bên biển dường như bỗng lạnh đi mấy độ khi Tô Nhã Lam đọc hết dòng chữ cuối cùng trong bức thư tay không ghi người gửi. Lục Tường không chết vì bệnh tim. Hắn bị đầu độc,
và kẻ ra tay không phải ai xa lạ. Cô ngồi sụp xuống ghế, bàn tay đặt lên bụng như một phản xạ bản năng để che chở. Bên ngoài, gió biển gào rít, thổi tung rèm cửa như xé toạc sự bình yên mỏng manh vừa mới dựng lên sau phiên điều trần chấn động. Lục Trạm Vũ vẫn đứng bất động, bàn tay siết chặt mép bàn đến trắng bệch, mắt nhìn chân chối vào dòng chữ ngắn ngủi kia như thể muốn xé nó ra, bắt nó nói rõ hơn, nhiều hơn. Không phải bệnh tim, anh lẩm bẩm, giọng khô khốc như cát bụi. Vậy là, có người đã giết ông ấy. Tô Nhã Lam khẽ gật đầu. Người viết thư, biết rất rõ về gia đình anh. Và biết rõ cái chết của cha anh hơn cả những gì hồ sơ pháp y từng ghi nhận. Không xa lạ, anh nhắc lại cụm từ đó, như bị ám ảnh. Nghĩa là, người trong nhà. Không khí trong phòng đặc quánh. Những gương mặt dần hiện ra trong trí óc họ. Lục Lệ Tâm, người đàn bà quyền lực, lạnh lùng, toan tính. Lục Trạm Phong, người em cùng cha khác mẹ đầy tham vọng. Các chú thím họ của Lục gia luôn ngấm ngầm tranh quyền đoạt vị. Nhưng không ai trong số họ từng bị nhắc tới liên quan đến cái chết của Lục Tường. Tất cả đều được che đậy bằng tấm màn đột quỵ do suy tim, gọn gàng, sạch sẽ, không ai nghi ngờ. Sáng hôm sau, họ cùng Trịnh Văn đến gặp bác sĩ pháp y Vương Thái, người từng làm việc trong bộ phận điều tra tử thi của thành phố năm đó, hiện đã nghỉ hưu và sống ẩn dật ở vùng ngoại ô. Khi nghe nhắc tới cái tên Lục Tường, ông Vương không tỏ ra ngạc nhiên. Ông chỉ nhấp chén trà, mắt đăm đăm nhìn ra vườn. Tôi đã chờ ngày có người hỏi chuyện đó, hơn 20 năm rồi. Ý bác là, cái chết của cha tôi không bình thường. Trạm Vũ hỏi, giọng nghẹn lại. Không bình thường chút nào. Bác sĩ Vương gật đầu. Tôi từng phát hiện trong mẫu mô tim của ông Lục có dấu vết của digitolis, một loại glycoside tim có thể gây loạn nhịp và dẫn đến ngừng tim nếu sử dụng quá liều. Nhưng hồ sơ xét nghiệm bị yêu cầu chỉnh sửa ngay sau đó. Tôi nhận lệnh từ cấp trên, tạm dừng điều tra, quy vào nguyên nhân tự nhiên. Ai ra lệnh? Nhã Lam siết giọng. Bác sĩ Vương ngẩng đầu nhìn họ. Im lặng vài giây, ông mới nói. Lục Lệ Tâm. Trạm Vũ nắm chặt thành ghế. Mẹ tôi, chính mẹ tôi yêu cầu che giấu nguyên nhân cái chết của cha. Phải, nhưng tôi không nghĩ bà ta là người trực tiếp ra tay. Ông Vương nói, đôi mắt già nua vẫn ánh lên sự tinh tường. Có một chi tiết mà tôi chưa từng nói với ai, trước khi chết, Lục Tường đã cãi nhau rất to với một người đàn ông. Người đó đến vào nửa đêm, giấu mặt, nhưng trong hồ sơ ghi nhận tiếng nói đặc biệt trầm khàn, như bị tổn thương dây thanh. Tôi đoán là Trạm Phong, em trai cùng cha khác mẹ của ông. Tô Nhã Lam nhíu mày. Người luôn im lặng trong mọi cuộc tranh chấp tài sản, thậm chí chưa từng đòi một đồng nào sau khi Lục Tường chết. Đúng, chính sự im lặng đó mới là thứ đáng nghi nhất, bác sĩ Vương nhấn mạnh. Kẻ giết người không phải kẻ gào lên đòi phần, mà là kẻ biết rõ nếu chờ đủ lâu, toàn bộ sẽ tự động rơi vào tay mình. Chiều hôm đó, Trạm Vũ đến thẳng biệt thự cũ của Lục gia. Căn nhà đã bị bỏ hoang gần 2 năm, sau khi Lục thị rút khỏi thị trường. Cửa sắt rỉ sét kêu ken két. Anh bước vào, mọi thứ phủ bụi, nhưng vẫn còn nguyên từng món đồ cha anh từng yêu thích, chiếc máy phát nhạc cổ, giá sách đầy các tập hồ sơ, và một ngăn kéo khóa mật mã. Anh bẻ khóa, bên trong là một bản ghi chú tay của chính Lục Tường, bị gấp gọn và cất rất kỹ. Những dòng chữ loằng ngoằng, nhưng còn rõ nét. Phong đã biết tôi định chuyển quyền cho Vũ. Nó đến gặp tôi lúc 2 giờ sáng. Có vẻ không ổn. Lệ Tâm lại bênh hắn, bảo tôi suy nghĩ lại. Tôi cảm thấy mình đang bị dồn vào góc, nếu có chuyện gì xảy ra, hãy tìm người từng đưa tôi hộp thuốc, người giúp việc mới tên Hòa. Hộp thuốc, người giúp việc, cái chết, tất cả sâu chuỗi thành một mạng lưới ngầm. Người giúp việc tên Hoa đã biến mất sau ngày ông Lục qua đời. Trịnh Văn tra hồ sơ, không ai biết cô ta đi đâu. Không giấy tờ, không số an sinh, như thể chưa từng tồn tại. Trạm Phong chắc chắn thuê người làm sạch hiện trường, Nhã Lam nói. Nhưng lý do gì hắn phải ra tay sát hại anh ruột? Bởi vì, Trạm Vũ siết chặt bản ghi chú, cha tôi định chuyển toàn bộ quyền điều hành Lục thị sang cho tôi, không chia cho hắn. Một kẻ sống trong bóng tối cả đời, đến lúc tưởng được chia phần lại bị gạt ra ngoài, hắn chọn cách duy nhất để giành lại tất cả, giết cha tôi, rồi thao túng mẹ tôi từ phía sau. Đêm hôm đó, họp kín cùng luật sư Trịnh Văn, Trạm Vũ đặt ra đề nghị mới.
Tôi muốn khởi tố Lục Trạm Phong vì tội giết người có chủ đích và cố ý che giấu tội phạm, đồng thời yêu cầu khai quật lại thi thể cha tôi để giám định lại toàn bộ. Tô Nhã Lam nhìn anh, thấy trong mắt anh không chỉ có nỗi đau của một người con mất cha, mà còn là ánh sáng của một người đàn ông đang lật bằng sạch bóng tối từng nuốt chửng gia đình anh suốt 20 năm qua. Hãy kết thúc tất cả, anh, cô khẽ nói. Để con mình sinh ra không phải kế thừa một gia tộc đẫm máu, mà là một gia đình đã biết tự thanh tẩy. Anh gật đầu. Anh hứa, đây sẽ là vòng xoáy cuối cùng. Tin tức về việc Lục Trạm Vũ đệ đơn khởi tố chính chú ruột mình, Lục Trạm Phong, vì tội giết người có chủ đích và che giấu tội phạm nhanh chóng lan khắp các mặt báo. Một lần nữa, cái tên Lục gia trở thành tâm điểm của sự chú ý. Nhưng lần này không còn là ánh hào quang tài phiệt hay quyền lực dòng họ mà là vết nhơ của những xác chết chôn dưới lớp gạch lạnh lẽo của quyền lực. Trạm Phong bị bắt tại một biệt thự nghỉ dưỡng ven hồ ở Đà Lạt, nơi hắn sống ẩn sau những năm Lục thị tan rã. Khi cảnh sát ập đến, hắn không kháng cự, chỉ ngồi lặng, tay cầm ly trà gừng, ánh mắt thản nhiên đến rợn người. Tôi đã chờ ngày này rồi, hắn nói, rồi cười khẽ. Máu đổ ra luôn có giá. Câu hỏi là, ai đủ can đảm trả nó? Tại phòng giam tạm, Lục Trạm Vũ đối diện Lục Trạm Phong sau 17 năm không gặp mặt. Vì sao chú làm vậy? Trạm Vũ hỏi, giọng trầm như thép. Trạm Phong ngẩng đầu, ánh mắt lấp lánh một thứ gì đó vừa bi ai vừa giễu cợt. Vì anh mày đã chọn mày, không phải tao. Suốt bao năm sống dưới bóng Lục Tường, tao là cái bóng. Tao nín nhịn, cúi đầu, chịu đựng. Và rồi hắn định giao cả Lục thị cho một thằng nhóc mới 26 tuổi. Tao không giết vì hận, tao giết vì công bằng. Đó không phải công bằng, đó là ích kỷ. Ừ, tao ích kỷ, nhưng ít ra, tao không giả nhân giả nghĩa như mẹ mày. Bà ta biết hết, và vẫn im lặng. Bà ta không cứu cha mày, Vũ à. Bà ta chỉ chọn giữ im lặng để đổi lấy quyền lực. Câu nói ấy như một nhát dao đâm sâu vào lòng Trạm Vũ. Anh đứng dậy, ném ánh nhìn cuối cùng xuống người chú ruột. Chú đã giết một con người, chôn vùi một đế chế, và bây giờ sẽ bị lịch sử đào thải như một bóng ma thất bại. Hãy nhớ lấy. Ngày phiên tòa xét xử Lục Trạm Phong diễn ra, hàng ngàn người xếp hàng từ rạng sáng. Tòa án phải huy động cả đội an ninh đặc biệt để kiểm soát dòng người và giới truyền thông. Bên trong phòng xử, từng bằng chứng được trình bày trước tòa, bản ghi chú của Lục Tường, lời khai của bác sĩ pháp y, danh sách các giao dịch mờ ám giữa Trạm Phong và một nhân viên giúp việc bí ẩn tên Hoa, người sau đó được tìm thấy ở Campuchia, sống dưới danh tính giả và đã ký vào bản nhận tội cho việc trộn Digitalis vào thuốc tim của Lục Tường. Trạm Phong ngồi trên ghế bị cáo, lặng lẽ. Đến khi được hỏi lời cuối cùng, hắn chỉ nói một câu. Nếu được quay lại, tôi vẫn sẽ làm vậy, vì tôi không tin công lý. Tôi chỉ tin vào quyền được chọn số phận của mình. Thẩm phán tuyên án, chung thân, không giảm án, không ân xá. Sau phiên tòa, Tô Nhã Lam đứng cùng Trạm Vũ bên hành lang tòa án, ánh nắng chiều đổ lên gương mặt họ như rửa trôi lớp bụi quá khứ. Vậy là kết thúc rồi, cô hỏi. Anh khẽ gật, mắt nhìn về phía xa. Gần như, chỉ còn một việc cuối cùng. Là gì? Là tha thứ cho mẹ anh. Cô im lặng, một lát sau mới nhẹ nhàng nói. Có lẽ, tha thứ không phải là xóa đi, mà là chấp nhận quá khứ và không để nó quyết định tương lai. Anh quay sang nhìn cô. Trong mắt cô là ánh sáng, là giọng nói an yên, là người phụ nữ đã đi cùng anh qua tất cả địa ngục. Anh đã không cứu được cha, nhưng anh đã cứu chính mình, nhờ có em. Cô mỉm cười, đặt tay lên bụng. Và giờ, hãy sống như những người xứng đáng được bắt đầu lại, cho con chúng ta. Anh gật đầu, siết nhẹ tay cô. Cùng lúc đó, tại một viện dưỡng lão xa thành phố, một người phụ nữ tóc bạc, ánh mắt đục mờ đang ngồi lặng lẽ bên cửa sổ. Trên tay bà là một tấm ảnh cũ đã ố vàng, ảnh 3 người, Lục Tường, bà và một cậu bé 3 tuổi đang cười. Một y tá trẻ bước đến. Bà Lục, có thư cho bà. Bà Lệ Tâm mở thư, bên trong là dòng chữ gọn gàng. Con đã không còn hận mẹ, nhưng con đã hiểu mẹ. Cảm ơn mẹ, vì đã im lặng đủ lâu để con học cách lên tiếng. Vũ. Bà siết tờ giấy, Lệ chào, lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, không còn là người mẹ cứng cỏi hay nữ hoàng lạnh lùng.
chỉ là một người đàn bà già nua, ngồi đó, lặng thinh. Một sáng mùa thu, bầu trời trong veo trải dài như một lời xoa dịu từ thiên nhiên sau những tháng ngày giông bão. Tại một bệnh viện phụ sản nằm yên bình bên rìa thành phố, Tô Nhã Lam hạ sinh một bé trai khỏe mạnh, nặng 3,6 kg, tiếng khóc chào đời vang lên rõ ràng như một bản tuyên ngôn sống động cho sự khởi đầu mới. Lục Trạm Vũ đứng bên ngoài phòng sinh, đôi tay run nhẹ khi y tá bế đứa trẻ đặt vào lòng anh. Lần đầu tiên trong đời, người đàn ông từng lạnh lùng đến vô cảm, từng mang gánh nặng của cả một gia tộc, giờ lại bật khóc như một đứa trẻ. Con trai, anh thì thầm, con là ánh sáng của ba. Là điều mà suốt cả thanh xuân ba không dám tin rằng mình xứng đáng có được. Cánh cửa mở ra, Tô Nhã Lam được đẩy ra khỏi phòng mổ, mồ hôi còn lấm tấm trên trán, đôi mắt mệt nhưng sáng lên khi nhìn thấy chồng và con. Em đặt tên rồi, cô thì thầm. Tên gì? Lục Khải Minh. Khải là khai mở, Minh là ánh sáng. Một cuộc đời mới, không có bóng tối. Anh cúi xuống, hôn nhẹ lên trán cô. Từ hôm nay, chúng ta bắt đầu lại. Không còn những xác chết câm lặng. Không còn lời đồn thổi. Chỉ còn gia đình, sự thật và tình yêu. 3 tháng sau, một buổi lễ nhỏ được tổ chức tại công viên tưởng niệm thành phố. Một tấm bia đá mới được dựng lên, khắc tên 8 nạn nhân trong vụ Great War năm 1999, bao gồm cả Tạ Chí Thành. Người cuối cùng sống sót, nay đã từ giã cõi đời vì căn bệnh ung thư giai đoạn cuối không lâu sau khi ra làm chứng. Lục Trạm Vũ bế con trai, cùng Nhã Lam đến thắp hương. Trước di ảnh mẹ mình, bà Lệ Tâm, người đã qua đời trong giấc ngủ yên bình 1 tuần trước, anh đặt một đóa cúc trắng, thì thầm. Mẹ từng chọn im lặng vì sợ sự thật sẽ nuốt chửng tất cả. Nhưng giờ, chính nó đã cứu lấy con đã tha thứ, và con biết mẹ cũng đã buông bỏ. Nhã Lam đứng bên, tay siết chặt tay anh. Cô không còn là cô gái ngây thơ của ngày xưa, cũng không là con gái của phản bội như thiên hạ từng gán. Cô là một người vợ, một người mẹ, một nhân chứng sống cho sự tái sinh từ đổ nát. Anh có thấy không, cô khẽ nói, đôi khi, muốn bước đến ánh sáng, phải dám đi qua tận cùng đêm đen. 1 năm sau, biệt thự ven biển nhỏ xinh ngày nào giờ đã trở thành tổ ấm thực sự. Trong sân vườn, Lục Khải Minh tập đi những bước đầu tiên, tay nắm chặt ngón tay cha, miệng bi bô những tiếng đầu đời. Tô Nhã Lam từ trong bếp bước ra, áo len màu xám cho, tóc cột gọn, tay cầm ly sữa. Cô nhìn hai cha con, nụ cười dịu dàng như nắng sớm. Hôm nay bé Minh học được từ gì mới không? Ba, Trạm Vũ cười, nâng con lên cao, ánh mắt rạng rỡ, dù hơi giống bà. Vậy là con nó đang gọi cả hai người quan trọng nhất đời rồi, cô cười khúc khích. Trạm Vũ quay sang nhìn vợ, rồi lại nhìn con. Anh từng nghĩ cuộc đời anh sẽ kết thúc trong những uẩn khúc không lối thoát. Nhưng chính người phụ nữ trước mặt và đứa trẻ bé nhỏ kia đã dạy anh điều quan trọng nhất. Đôi khi, để được yêu thương thật sự, phải dám đánh đổi tất cả để tìm lại chính mình. Anh bước đến, ôm cả hai mẹ con vào lòng, thì thầm. Cảm ơn em, đã chọn anh, giữa những đổ nát. Không phải em chọn anh, mà là trái tim em đã nghe thấy tiếng anh gọi từ rất lâu rồi. Họ đứng đó, bên nhau, dưới hoàng hôn đỏ rực rỡ như rửa sạch mọi quá khứ. Trên nền trời, từng cánh chim bay qua, mang theo một khởi đầu mới, không còn là tàn dư của thù hận, mà là bình yên.